Cá hoa long này để A Lạc bồi bổ là vừa. Chẳng phải tôi say rượu đi bơi rồi sao? A Lạc, bố con bị rắn hổ mang cắn rồi. Bác sĩ bảo không qua khỏi rồi. Kiếp trước bố cũng chết vì con rắn này. Khi đó tôi say khướt, chẳng nhìn được mặt bố lần cuối. Mẹ, bố đâu rồi? Ở trạm xá. Lần này vẫn kịp. Mọi thứ phải làm lại từ đầu. Ai đấy? Không thấy có người bệnh à? Chú Hướng, chú dùng thuốc gì thế? Thất diệp nhất chi hoa với bán biên liên, bài thuốc gia truyền đấy, chuyên trị nọc rắn, không đúng. Rắn hổ mang là độc tố tuần hoàn máu. Cậu nói cái gì? Chỉ dùng thảo dược thanh nhiệt giải độc, không kìm được tốc độ lan của nó đâu. Chú nhìn xem, ấn vào hồi lại quá 3 giây rồi, tức là mô giới da đã bắt đầu hoại tử, nếu 6 tiếng không chặn được độc. Cái chân này không giữ được đâu, mà tính mạng cũng khó giữ. Thất diệp nhất chi hoa, không đúng, đây là bán hạ. A Lạc, ngày nào mày cũng chỉ biết rượu trẻ bài bạc, biết gì về thuốc nam đâu. Lát nữa bố anh mà có mệnh hệ gì thì đừng có đổ tại tôi đấy, đừng có đổ tại tôi. Mong bố cố gắng trụ được. Tạm thời ổn rồi. Bố, con cõng bố lên trạm xá thị trấn. Tiền nong gì, nọc rắn đã hút ra rồi. Không đi đâu, không sao đâu, bố, phải lên viện tiêm huyết thanh, con về lấy tiền, đợi con ở đầu ngõ. Ông Lý phải đi viện ngay, đi nhanh, địch chậm trễ. A Lạc, bác hai bị rắn hổ mang cắn thật à? Phải, đi viện gấp thôi. A Lạc, tôi chỉ có 62 đồng thôi, anh cả, anh hai đi biển rồi, họ về tôi sẽ gọi mẹ ngay. Mẹ lên xe đi cùng đi, nhỡ tiền không đủ thì sao, mẹ ở viện trông bố đi, bố, con về xoay tiền đây. Bố cố chịu chút, sắp tới nơi rồi. A Lạc, đi gọi bác sĩ đi, để tôi cõng bác hai, cứu người với, bị rắn hổ mang cắn đấy, được, đưa vào phòng chẩn đoán bên cạnh ngay. Bị cắn bao lâu rồi? Khoảng 2 tiếng rưỡi ạ. Dân làng đã dùng ống hút độc rồi, đã đắp thuốc rắn rồi ạ. Đưa người đi xét nghiệm máu đi, một người ở lại đây, đóng trước 300 đồng. Tôi chỉ mang có 150, không đủ thì trong 2 ngày phải nộp đủ. Được, đi đóng tiền đi. Còn thiếu 150, tôi về tìm tiền. Mấy thằng bạn rượu của anh thì ai cho vay? Về tìm chị dâu cả, dâu hai mà hỏi, nhà tôi vừa xây nhà xong, biết nhà anh cũng đang nợ nần, được, tôi về tìm các chị ấy. Nhớ là trước kia có cái hang đá, từng có nhiều chuyện xảy ra ở đó, tôi ra đó thử vận may xem. A Lạc, anh định ra biển à? Ra xem có gì không? Giờ này rồi còn đòi bắt được cá ngon. Người ta đi lúc nước rút, nó toàn đợi nước lên mới đi, thầy giáo Chu khổ thật, lấy phải thằng chồng lười, đồ vô dụng, làm gì cũng chậm chạp. Ái cả, con cá sủ vàng to quá. Thôi xong rồi, thôi xong rồi. Còn ai đi thị trấn không? Tôi đi đây. Ơ kìa, A Lạc. Kiếm được gì ngon thì mang qua tôi bán giúp cho. Tôi bắt được mấy con cá vược, 10 cân cá thu, bố tôi bị rắn cắn, đang nằm viện chờ tiền tôi đây, ông đưa trước tôi 200-300, tôi gửi ông bán, về tính sau.
A Lạc, cá vược 3 hào, cá thu cùng lắm 2 hào 1 cân mà đòi 200-300, ông nói khoác vừa thôi. A Lạc, nó mang lên thị trấn bán đấy, trên đó có khi bán được 10 đồng 1 cân đấy. Đúng rồi, đừng làm lỡ việc của A Lạc. Vương Ma Tử, anh em mình thân nhau thế cơ mà, viện phí của bố tôi còn thiếu 300, ông cho tôi vay tạm đi, tôi lấy đâu ra tiền mà cho ông vay. A Đông, cá thủ bao nhiêu 1 cân? Phải xem nặng bao nhiêu, ông bắt được cá thủ thật à, để xuống tôi xem nào, không chỉ có cá thủ, còn một đôi tôm hùm nữa, giá được thì tôi bán cho ông. Giá cả ông cứ yên tâm, A Lạc, cá thủ trên 35 cân, 3 đồng 1 cân, cá vược hoa trên 30 phân, 12 đồng, cá vược biển 5 hào, cá trình 3 hào, tôm tít xanh, con to 5 xu, con nhỏ 3 xu, cá mã giáp 3 hào, tôm rồng to đẹp quá, con cá đủ này đuôi vẫn còn quẫy, phải hơn 40 cân, chẳng phải vừa nãy nó bảo Vương Ma Tử là chỉ bắt được cá mã giáp với tôm tít thôi sao, chắc nó biết Vương Ma Tử, trước đây hay ép giá nó, cha nó bị rắn cắn, sáng sớm nay đã đưa đi viện rồi. Này cậu trẻ, giá A Đông đưa không ưng thì mang sang nhà tôi. A Đông, cá đù 3 đồng rưỡi, cá vược hoa 15 đồng, cá vược biển theo giá ông nói, số còn lại tôi mang về ăn, được thì cân luôn, không được thì tôi đi chỗ khác. Cùng làng với nhau, nhà cậu lại đang cần tiền gấp, không lãi tôi cũng lấy. Tổng cộng 266 đồng, thêm vài đồng cho tròn 268 đi. A Lạc, thêm nữa là tôi lỗ vốn đấy, 268 thôi. Ông phát tài, tôi cũng có đồng ra đồng vào, sau này có hàng ngon tôi lại mang sang cho ông. Bác sĩ Lâm, cha tôi thế nào rồi? Bác sĩ thôn các anh làm tốt đấy. Nọc rắn không gây hại nặng lắm đâu. Có thuốc đặc trị không bác sĩ? Tôi không ngại tốn kém đâu, tối qua đã dùng huyết thanh trị rắn lục rồi. Nếu có điều kiện, nên dùng thêm 3 ngày nữa. Vâng, cảm ơn bác sĩ Lâm, phiền bác sĩ cho dùng thêm ạ. Tôi đi đóng tiền ngay đây, tạm thời chưa cần đóng đâu, hết tiền tạm ứng tôi sẽ báo. Cha không sao rồi, tôi đóng đủ viện phí rồi, đợi cha về rồi tính sau. Anh đi biển đấy à? Bắt được con cá vược lớn, cả đôi tôm rồng nữa, bán được 268 đồng, còn giữ lại con cá trình biển chưa bán, chém gió à, nhìn xem này. Nếu không bắt được cá lớn, lấy đâu ra tiền đóng viện phí, cá trình tươi thế này bán ít cũng 3-4 hào 1 cân, cá thu cũng được 2-3 hào, 10 cân cá bán được mấy đồng đấy, lát nữa tôi bán giúp cho. Không cần đâu chị dâu, cá trình để lại cho cha bồi bổ, cá thu với tôm tít mình để ăn thôi. Lát phải nói với mẹ. Không để A Lạc mang mấy đồng đó về được, tôi ăn xong, ngoài vết thương hơi đau. Người ngợm chẳng sao cả. Các con còn phải dành tiền xây nhà mới. Bà đi tìm bác sĩ đi, bảo chiều nay tôi xuất viện, mẹ, bố, tiền viện phí con đóng đủ rồi. Bác sĩ Lâm bảo chưa hết độc rắn, chưa được về. Bố cứ cố về, đi vài bước đã mệt, đến lúc đó lại tốn kém hơn. Bố, ông Đại Phát trong làng năm ngoái cũng bị rắn cắn, phát độc mà mất đấy. Cả cái chân thối rữa ra. Bố, ba nhà chê nhau chả, chẳng đáng bao nhiêu đâu, quan trọng là bố dưỡng bệnh cho tốt, ngoài viện có quán cơm, đưa tiền họ hấp trứng cho. Bố mẹ đừng tiết kiệm quá. Con tìm thấy họ ở đâu? Bố cứ lo con lại đi lêu lổng. A Lạc đâu có tìm chúng tôi. Lúc chúng tôi đến, nó đã đóng đủ viện phí rồi. Tiền đâu ra thế? Chẳng phải con đi biển mà có sao? Một con cá vược hơn 40 cân, một cặp tôm rồng lớn, tôi bán ở vựa hải sản nhà Trần. Tôi đi biển cả đời còn chưa bắt được, anh đi có một lần mà đã bắt được rồi. Hồi nhỏ mẹ đã dạy tôi đi biển rồi, chắc số tôi đi biển may mắn hơn mọi người. Trước giờ anh toàn bán cá cho nhà Vương Ma Tử mà, sao lần này lại bán cho nhà A Đông? Tháng trước lão Vương Ma Tử ăn bớt của mình hơn 8 cân cá chim, anh không tin à? Tôi hiểu rồi, sau này không bán cho lão ta nữa. Trong giỏ mẹ còn tôm tít kìa, tôm tít hơn chục cân, cá thu mỗi con 2-3 cân, cá trình vẫn chưa bán, A Lạc bảo giữ lại để ăn. Mỹ Phương, mau mang đi bán đi. Bố mẹ đang bị thương, phải ăn uống cho bồi bổ. Để lại cá trình với 2 con cá thu thôi, tôi bị thương nhẹ, không cần cầu kỳ thế đâu. Mỹ Phương, mang đi bán đi, tôm tít 3 hào 1 cân đấy, tiền nong gì tầm này, để lại chỗ này cho nhà mình ăn là được rồi chứ gì. Tiền A Lạc bán cá đấy, chị dâu phải lấy chút tiền công chạy việc chứ. Được, cô cầm lấy một nửa. Bố ơi, nhớ bệnh viện lại đòi tiền thì sao? Thì con cứ đóng trước 5 bước đi, nọc rắn không đùa được đâu. Phải chữa cho khỏi hẳn mới được ra ngoài, không thì để lại di chứng khổ lắm. A Lạc, sau này đừng có đàn đúng với mấy đứa lưu manh nữa. Tranh thủ lúc vận tải biển đang phát triển, chịu khó ra biển đi, chịu khổ vài năm mà xây cái nhà mới, đợi thủy triều rút, tôi lại ra đó xem sao, trong đó còn nhiều thứ hay ho lắm. Số cá hôm nay ông bắt ở vũng nào thế? Chỗ kín đáo lắm.
Không có tôi dẫn đường, chẳng ai tìm ra đâu. Cái hang đá đó rộng hơn 100 mét vuông, có 3 cái vũng nước. Ông không nói cho mấy đứa bạn ông đấy chứ? Chuyện không nên nói thì đừng có nói. A Lạc, ông phải khôn ra đi. Vương Ma Tử ở ngoài nói khó nghe lắm. Tôi biết hắn toàn lợi dụng tôi. Còn đi rêu rao tôi là thằng ngu, trước đây tôi không biết nghĩ, chỉ biết đàn đúng. Để mọi người phải lo lắng rồi, sau này sẽ không thế nữa. Giờ tôi chỉ muốn tranh thủ thời thế mà kiếm tiền, còn phải đưa mẹ và An Nam đi khám bệnh nữa. Ông đừng có nghĩ đến chuyện chạy hàng kiếm tiền với Vương Ma Tử. Đó không phải việc làm ăn tử tế, sớm muộn gì cũng bị hải sự bắt thôi. Ông yên tâm, sau này tôi sẽ chăm chỉ đi biển đánh cá với ông. Nhà mình có đồ ăn rồi, anh lại tiêu tiền làm gì thế? Về đưa tiền cho An Nam giữ đi. Bố về rồi à? Bố ơi, người ta bảo bố bắt được cá to phải không? Để lại một gói cho em trai ăn cùng, 2 gói kia chia cho anh chị nhé. Tiểu Hải, cầm lấy gừng đường này về mà ăn, nóng trong người đấy, ngày ăn 2 miếng thôi. A Nam, anh mang cá chim với tôm tít về này. Em làm gì ăn được không? Sáng giờ anh mới ăn 2 cái bánh mạch, đói cồn cào rồi. Anh bắt được cá chim với tôm hùm thật đấy à? Về nhà anh kể hết cho nghe. Ngoài sân nóng quá, vào trong mà chơi. Bố nằm viện hết 300 đồng, tiền các em đưa vẫn thiếu 150 đồng, anh bán hải sản được rồi, 268 đồng, đây là 68 đồng còn dư, em cầm lấy cất đi, hôm nay đưa bố đi viện. Cụ ngất lịm trên đường. Anh không muốn sau này, đến tiền chữa bệnh cho người nhà cũng không có. Tiền đó là bố đưa mẹ à? Ừ, bố của con đấy. Hừ, ông ấy chẳng giúp gì mẹ cả, chỉ biết đi chơi bời lêu lổng. Anh ấy bảo với tôi là biết sai rồi, cho anh ấy cơ hội sửa đổi đi, vậy chúng ta cho anh ấy cơ hội sửa sai. A Lạc, chỗ cá đó bán được 3 đồng, chị dâu cầm lấy mà ăn. A Lạc, chuyện bắt được cá vược với tôm rồng cô biết rồi chứ, bảo anh ấy đưa tiền cho cô giữ, anh ấy về nhà là đưa tiền cho tôi ngay. Chị dâu đưa tôi 3 đồng, cô cứ cầm lấy đi, trong sọt còn cái quần đùi đấy, nhớ lấy ra mà giặt. Ăn cơm xong tôi dẫn em ra chỗ tôi bắt cá, trong đó nhiều lợi lắm, to lắm, còn to hơn cả bàn chân tôi, làm gì có con nào to thế, chồng em vận may tốt mà. Bao năm nay sao không thấy anh đi biển? Trước đây tôi không hiểu chuyện, sau này em cứ xem tôi thể hiện. Tiểu Hải ngày một lớn rồi, mong anh đừng làm thằng bé thất vọng. Lần này nhất định không đâu. Hôm qua con thấy con cá vược ở bờ ao, bị bố bắt mất rồi. Con mới 6 tuổi đã ra ao bắt cá à? Nhớ bị kéo xuống nước thì sao? Mẹ con lại chẳng khóc chết à? Bố thằng bé sẽ bắt cá cho nó. Ngày nào bố cũng chẳng có nhà. Người ta bảo bố là kẻ lêu lổng. Bảo bố là đứa con lớn mà mẹ phải nuôi. Mẹ bảo hôm nay bố đưa hết tiền bán cá cho mẹ rồi. Mẹ bảo con cho bố cơ hội sửa sai. Nếu bố không chịu sửa đổi, con với em sẽ không nhận bố nữa đâu. Bố đây, bố vẫn là bố của các con, suốt ngày lo chuyện đâu đâu, thảo nào mà chẳng lớn nổi. Mẹ đói rồi, đi rửa tay đi. Con thích ăn cơm trắng. Thích thì bảo mẹ từ nay đừng độn khoai nữa. Không được kén chọn, bà bảo rồi, không độn khoai thì không đủ ăn đâu. Sau này bố đi biển mua gạo cho các con ăn, hừ, lại khoác lác. Mẹ ơi, con muốn ăn tôm. Để bố bóc cho con. Đây. Chẳng phải anh đói rồi sao, anh cứ ăn đi, để anh bóc cho các con thích ăn là được, anh nhịn đói chút có sao đâu. Bố đã hứa là sửa rồi đấy, đừng có lừa chúng con nữa, nghe nói chú mày đổi vận rồi à, sáng ra đã kiếm được 200-300, nhanh lên, bàn mặt trược bày sẵn rồi, A Lạc có hàng ngon toàn bán cho nhà A Đông, chẳng bán cho tôi, ông có hiểu lầm gì tôi à, bố tôi bị rắn cắn, đang nằm viện, bán hết cá cũng chẳng đủ tiền. Tôi định hỏi vay các ông ít tiền đóng viện phí. Trong túi tôi còn đúng 3 đồng. A Vượng, ông nợ A Lạc vay ít đi. Sáng nay vừa thu mấy nghìn cân hàng ngon đấy, còn đang nợ người ta khối tiền đây này, với quan hệ anh em mình. Vay ông 200 chắc không vấn đề gì chứ, trưa nay tôi đi biển, kiếm được hàng ngon bán có tiền, tôi trả ông ngay. Tôi lấy đâu ra tiền mà cho ông vay, tôi quên mất nhà có chút việc gấp, tôi đi trước đây. Vừa nãy còn bảo coi tôi là bạn thân nhất. Lúc ông van nài tôi bán cá cho nhà ông, thề thốt đủ điều, bảo sau này tôi có việc gì cứ nói một tiếng. Ngay cả việc ông ép ra cá nhà tôi cũng nhịn không nói nửa lời, giờ tôi mở lời nhờ vả, mà ông lại giở trò khốn nạn à, A Lạc, ông nói thế mà nghe được à, bán được vài con cá ươn mà đã lên mặt rồi à.
Tôi ép giá cá nhà ông hồi nào? Ông bớt lươn lẹo, không nhận à? Cuối tháng trước tôi thay cha mang cá chim ra bến. Ông lôi kéo tôi bán cá cho nhà ông. Cá trên nửa cân, ở nhà tôi cân được 35 cân, nhà ông cân chỉ còn 32 cân rưỡi, loại dưới nửa cân là 56 cân rưỡi, nhà ông cân xong còn có 51 cân ba lạng. Tôi nhịn, chẳng nói nửa lời, thế mà ông dám đi rêu rao tôi là thằng ngu. Ông bị hâm à? Cá mất nước thì cân nặng phải giảm chứ. Ông dám thề là không gian lận không? Hôm đó tôi là người giúp A Lạc cân cá. Mang sang nhà A Thông chỉ chênh 1-2 lạng, mang sang nhà ông lại thiếu mất mấy cân. Cái cân nhà ông là đồ quỷ tha ma bắt à, đúng là đồ lươn lẹo. Càng người quen càng dễ lừa. Cái cân nhà Vương Ma Tử chắc chắn có vấn đề, cá nhà tôi bán cho hắn chỉ được 48 cân, nhà tôi cũng vậy, từ đó tôi cạch mặt không bán cho hắn nữa. Tôi còn trẻ, phải chịu thiệt mới khôn ra được. Đồ lười biếng thì cả đời chỉ làm kẻ nghèo hèn. Tôi không trộm, chẳng cướp, cũng chẳng gian lận của ai một đồng một cắc, 3 chìm 7 nổi, đời người ai biết trước, 10 năm vinh nhục, ai đoán được chữ ngờ, ông chắc chắn mình giàu được cả đời à? A Lạc nói đúng đấy. Hừ, nhà lão Vương keo kiệt, trước kia chẳng phải cũng như chúng ta sao, đến sợi khoai cũng chẳng có mà ăn, mọi người đừng bán cá cho lão nữa, xem lão lấy gì mà kiếm tiền. A Lạc, ông bắt được cá ở vũng nào thế? Dưới đống đá phía đông ấy. Thủy triều rút thì ra đó mà xem. Sao ông lại đi vay tiền Vương Ma Tử? Tôi cố tình đấy. Không làm thế sao họ biết được? Lão ta đến bạn bè còn lừa. Ông không sợ trở mặt với lão à? Sau này lấy đầu chỗ đánh mặt trược. Đều là cha hai đứa con rồi. Lo kiếm tiền còn chẳng kịp. Ai còn hơi sức đâu mà mặt trược. Tôi quyết tâm rồi. Vận may biển cả thế này, không đi đánh bắt thì phí quá. Phải trở mặt với Vương Ma Tử trước, cho lão khỏi lôi kéo tôi nữa, nói nghe như trên sân khấu ấy. Nếu cá lớn dễ bắt thế, nhà tôi đã xây nhà mới lâu rồi. Tôi vận may tốt, biết đâu lại gặp thường xuyên. Người xưa chẳng bảo nợ nần như lông bò sao. Thủy Hiều lên xuống. Chỉ cần vận may tới là được, nhà cao cửa rộng, tiền bạc đầy túi, chao ôi, mong được vận may như thế, phải có tàu lớn như người Năm Ngạn mới được, nhà mình đến cái thuyền máy nhỏ còn chẳng mua nổi, thôi, cứ đặt mục tiêu nhỏ đã, kiếm tiền mua thuyền máy nhỏ, thuyền máy mà cũng gọi là mục tiêu nhỏ à, đúng là không biết trời cao đất dày là gì, tôi biết trời cao bao nhiêu đấy chứ, trời cao bằng 2 cái mông, một cái mông đã cao bằng nửa bầu trời rồi, 2 cái cộng lại, chẳng phải cao bằng cả bầu trời sao, con không nói dối đâu. Bà nội bảo thế đấy. Con trai bố thông minh thật. Thằng cả là thông minh, hiểu chuyện nhất, ăn cơm thôi, ăn xong nghỉ chút rồi mình đi biển. Đánh được cá to, bố đưa con lên trấn thăm ông. A Lạc hôm nay như biến thành người khác vậy. Giá mà ngày nào cũng thế này thì tốt biết mấy. A Nam, mình không ra ăn cơm à? Anh định đi biển thật đấy à? Em không muốn anh đi à? Anh muốn đi thì cứ đi thôi, chỉ là sợ anh không đi được đâu. Chỗ anh đi sáng này ấy, có người theo dõi rồi. Nếu có người theo thật, thì mình ra bãi đá phía đông xem sao. Mẹ ơi, cho con đi cùng với. Thằng danh con này. Bố anh nằm viện sao không báo cho chúng tôi? Tôi bận quá nên quên mất, để tôi đưa mọi người đi viện ngay. Hừ, chúng tôi vừa từ viện về đây. Bác, chú. Của bác đây rồi. Lại cao thêm rồi nhỉ? Anh bắt được tôm hùm với cá vược thật à? Chẳng phải chú coi thường mấy đồng bạc lẻ đi biển à? Tôi cạch mặt thằng Vương Ma Tử rồi, không tin cứ hỏi chị dâu xem. Khốn nạn, bố anh ra nông nỗi này rồi, còn không chịu tu chí làm ăn, tao đánh cho chết bây giờ. Trời nóng quá, bác mang đồ đến cho các cháu đây. Ôi, bác đến, có thịt ăn rồi. Bác ơi, hàng thịt nhà bác mới mở à? Buôn bán khó khăn lắm, ai, thịt ngon cũng là để người ta ăn thôi. Vẫn là cậu thương cháu nhất. Ai thèm thương mày, sau này mà còn không chịu làm ăn tử tế, xem tao trị mày thế nào. Vâng, con nhớ rồi ạ. Cậu mợ thật là tốt. Tiếc là kiếp trước đến tận cuối đời mới hiểu ra. Người mắng mình mới là người thực lòng tốt với mình. Tôi phải đi giúp người ta mổ lợn đây, về trước nhé. Cậu vẫn hợp tác làm ăn với nhà anh ấy à? Ừ, sao thế? Cháu nói cậu đừng đánh cháu đấy nhé, cứ nói đi, giấu giếm làm gì? Cậu biết cháu hay lượn lờ ngoài thị trấn mà, hôm kia cháu nghe thấy thằng Mãn nói với em vợ nó, rằng cậu đang dạy nó mổ lợn rồi, nó còn bảo chậm nhất sang năm là tách ra làm riêng, thằng cha đó còn chửi cậu là đồ nghèo kiết xác, đến lúc đó sạp thịt ngoài thị trấn chỉ còn là của nhà nó thôi. Cháu nghe nhầm à? Tai cháu vẫn tính, không có nhầm đâu, cậu ơi, cháu là cháu ruột của cậu mà, cậu không tin cháu sao? Không có chuyện đó đâu, mấy hôm nay bố con thằng Cam cứ hỏi cậu bí quyết thu tiền thuê, có khi cháu nói đúng thật. Cậu nghĩ xem, thằng Cam vốn dĩ gian xảo, nửa năm nay làm ăn ngày càng khấm khá, nên chúng nó mới nảy ý định tách ra. Từ tháng trước tới giờ, ngày phiên nào cũng bán ít nhất 2 con lợn.
Cháu nghĩ cậu nên tách ra sớm đi, tự làm chủ lấy. Giờ người có tiền ngày càng nhiều, cậu cứ lông bông mãi thế này. Sau này tiền xây nhà mới, tiền cưới vợ cho thằng Hải, thằng Chu lấy đâu ra? Cậu cứ yên tâm đi. Tôi đang sửa đổi đây. Việc nhà A Cam, ông phải để tâm đấy. Tôi biết rồi. Sau này nó mà còn dám lêu lổng nữa, ông cứ sang bảo tôi, để tôi dạy dỗ nó. Cậu đã gửi đồ sang mấy lần rồi. Sau này ông có cá ngon, nhà mình cũng gửi sang biếu cậu ít, được, tôi nằm nghỉ lát. Đến giờ em gọi tôi nhé. Bố ơi, mẹ bảo chúng con sang ngủ cùng bố. Có sang nằm cùng giường với bố không? Mẹ bảo bố ngủ tướng xấu lắm, có lần suýt đè bẹp con rồi. Bố ơi, sau này bố không đi buôn lậu với bác Vương Ma Tử thật đấy à? Con có biết buôn lậu là gì không mà hỏi, mẹ không muốn bố đi đâu, mẹ bảo bị hải cảnh bắt là đi tù đấy. Bố không đi buôn lậu nữa đâu, sau này cũng không uống rượu đánh bài với bác Vương Ma Tử nữa. Mới tí tuổi đầu mà suốt ngày lo chuyện bao đồng, cẩn thận sau này không cao lên được đấy, con sẽ cao lên mà. Con yên tâm đi. Bố nói là giữ lời, dạy tôi Tiểu Hải, Tiểu Chu, dạy đi biển thôi nào. Vâng ạ. Bố ơi, mình đi bắt tôm hùm đá à? Đúng rồi, dậy đi con, đi bắt tôm hùm đá nào. A Nam, đi theo em. Đợi đi biển về đã, A Lạc lại thành ông già đen nhẻm rồi, đen tí mới ra dáng đàn ông chứ, đen thì có, trông già đi thì có, nhà này chỉ mình em là lắm trò, nhà này chỉ mình em là thật thà nhất thôi, người thật thà nhất là A Nam. Để mẹ dắt đi, con tự đi được. A Lại, mẹ đưa con đi biển à? Bố mẹ đưa con đi bắt tôm hùm đá. Ô, tôm hùm đá ở ngoài khơi xa cơ, thủy triều chưa lên đâu, cậu không bắt được đâu. Bố tớ sáng nay bắt được đây này, 2 con to thế này cơ mà, còn con cá đủ vàng mang cho bác A Đông bán nữa, không tin cậu cứ đi hỏi bác A Đông xem. Bố ơi, A lại không tin bố bắt được tôm hùm đá. Con cần nó tin làm gì? Mẹ nó bảo bố là kẻ lười biếng, là kẻ vô công rồi nghề, không biết đánh cá, cũng chẳng biết đi biển, bố nó chưa bao giờ bắt được tôm hùm đá cả, con có tin bố không? Con tin, mẹ bảo bố bắt được rồi, bố còn mua kẹo gừng cho chúng con tin là được rồi. Bố ơi, con và anh đều tin bố. Hay mình cứ ra bãi đá phía đông xem sao, chỗ sáng nay bố bắt được cá chim ấy, người ta ra đó, đông lắm rồi, tôi thấy ra đó cũng chẳng vớt vát được gì. Chị dâu, Tiểu Hải với Tiểu Chu chân ngắn, ra bãi bùn là lún không rút chân lên nổi, chúng ta chỉ có thể ra bãi đá thôi, thế thì mau đi thôi. Chúng tôi tìm khắp vũng nước này rồi, chẳng thấy con cá lớn nào cả. A Lạc, ông không lừa chúng tôi đấy chứ? Tôi lừa bà làm gì chứ? Tôi bắt được đúng ở cái vũng đó, tôi vừa tìm ở đó một lượt rồi, con tôm con tép cũng chẳng thấy. Ông chắc chắn không nói thật, bà không tìm được thì liên quan gì đến tôi, bà là ai mà tôi phải nói thật với bà? Ngoan, theo bố mẹ ra đằng kia xem sao, bố đi bắt cá lớn à? Ừ. Wow, ái chà, phải hơn 2 cân đấy. Đúng là tầm này nhiều cá thật, cua cái vẫn còn đầy gạch. Hơn cân đấy. Hôm nay vận may tốt thật. Anh A Lạc, anh cũng ra biển à? A Huy, chú cũng tới à? Bố A Huy mất ngoài biển từ hồi chú ấy mới 5 tuổi, mẹ chú ấy cũng đi bước nữa rồi, chúng tôi lớn lên cùng nhau, sau này tôi chê chú ấy khờ, chẳng bao giờ tử tế, vậy mà lúc tôi khốn cùng nhất chỉ có người bạn thuở nhỏ này chia tay giúp đỡ. Tôi nghe nói chú bắt được cá sủ vàng với tôm hùm lớn à? Chú bắt được gì rồi? Tôi đào được mấy con sá sủng to lắm, định bảo chú mang sang cho bác A Đường bồi bổ. Bác ấy già rồi lại còn bị thương, ăn món này và mới mau khỏe được. Anh, em nghe A Khoan nói, anh vay tiền Vương Ma Tử à, em còn dành dụm được hơn 80, về em lấy cho anh. Cảm ơn chú, A Huy, tôi cố tình vay tiền Vương Ma Tử đấy. Sao anh lại làm thế? Anh quyết tâm từ hôm nay sẽ làm lại cuộc đời. Chăm chỉ đi biển kiếm tiền. Anh đi biển chỉ đủ ăn thôi. Muốn giàu phải mua tàu máy lớn ra khơi xa. Anh cũng đang tính kiếm tiền mua chiếc thuyền máy nhỏ trước đây. Nếu anh không đủ tiền, đến lúc đó tôi cho ông vay. Dạo này ông toàn đi bắt cua cát à? Mấy hôm nay giá cua cát được đấy, con to bán được 4-5 hào. Ông dắt thằng Tiểu Hải đi cùng à? Thằng Tiểu Chu chân ngắn quá, không lội được ra bãi bùn đâu, hay mình cứ ra bãi cát xem sao, chắc chắn có đồ ở đó.
Con này ngon đấy, một con bán được 4-5 đồng đấy. Thả nó đi. Coi như cầu phúc cho cha tôi, phóng sinh tốt mà, nhờ nó nhắn với ông Hải Long, cầu ông ấy phù hộ cho bác A Đường sớm khỏe lại. Mẹ kiếp, lại gặp hai thằng dở hơi. Chắc phải nặng 2 cân, để lại cho A Nam muối mắm cua, cô ấy thích ăn món đó. Ông mắt tay thật đấy. Tôi vừa ra xem có thấy gì đâu. Đúng là con cưng của trời. Hoàng Sơn. Hơn cân là đáng giá rồi. Tìm thêm vài con nữa là đủ đĩa xào. Suốt ngày chỉ nghĩ đến ăn. Mau mang đi bán lấy tiền đi, tích tiểu thành đại. Bà tôi cũng hay làm vẻ mặt đó. Bà tôi giờ lại nói kiểu khác rồi, tiền điện đắt cắt cổ. Không tằn tiện thì lấy đâu tiền cho chú lấy vợ. Chẳng chịu nghĩ xem nhà mình thế nào. Con gái nhà ai chịu về đây khổ cùng. Hồi bà tôi còn sống cũng thế cả thôi. A Huy, người xưa có câu, y phục xứng kỷ đức, tiền là cái gan của đàn ông. Từ hôm nay, chúng ta không được lười nữa, là chú lười thì có. Tôi ngày nào chẳng đi biển, chú thì ngày nào cũng bài bạc rượu chè với thằng Vương Ma Tử, gặp tôi mà cứ như người dưng. Anh biết rồi, từ nay sẽ chăm chỉ làm ăn nuôi gia đình. Con lươn biển to quá, để tôi xem nào anh. Vận may của anh tốt thật đấy. Đi biển với anh vẫn là sướng nhất, toàn hàng khủng. Anh, tối nay mình đi đặt lờ đi. Được, mình ra cửa trường đường mà đặt, chỗ đó muỗi nhiều kinh khủng, da chú mỏng thế, muỗi nó thích lắm. Mang lọ dầu gió là xong. Ôi, con cua xanh to quá. Thím Tư, thím cũng đi biển à? Cuối cùng cũng chịu ra ngoài kiếm tiền rồi đấy à? Phải chi ông chịu đi làm sớm hơn, thì bố ông đã chẳng bị rắn cắn. Đừng trách tôi nói nhiều. Vì coi ông như cháu trong nhà tôi mới nói, không sao, bác cứ nói, bác cũng vì tốt cho cháu thôi. Bố ơi, bố bắt được cá to không? Nhìn này, con trình biển to chưa? Còn có cua xanh, cá hoàng cô, lại còn gặp một con rùa biển to bằng cái chậu, bố con đã thả nó về biển rồi, bán cũng được 4-5 đồng đấy, bố muốn nhờ nó nhắn với ông Hải Long. Phù hộ cho ông nội con mau khỏe. Bố giỏi quá. Thừa tướng rùa về nói với ông Hải Long, ông ấy chắc chắn sẽ phù hộ cho ông nội. Anh, thằng bé Tiểu Chu nhà anh khôn thật, cháu 4 tuổi rồi đấy nhé, không phải trẻ con 3 tuổi đâu. Giờ tôi chỉ ước cứ mãi 5-6 tuổi. Chẳng phải lo nghĩ gì, ông chỉ được cái chí khí thế thôi. Xì, tao nhớ hồi mày bằng tuổi thằng Tiểu Hải, ngày nào cũng đòi lớn nhanh để rước con A Mỹ nhà tao về làm vợ. Người như tôi, thôi đừng làm khổ cô ấy. Anh em mình cùng cố kiếm tiền đi, của cải là của tôi, còn A Mỹ là của ông. Cố lên nào. Phải bắt cho đầy giỏ, lại có tiền rồi. Bố nhìn xem, càng con cua này to bằng cổ tay con đấy, bố bắt được nó rồi. Bố giỏi quá. Hai đứa đã bảo mẹ chưa? Bọn con bảo rồi ạ, mẹ với bác đang cày hàu ở bãi đá đằng kia. Thế con ngoan, trông giỏ cùng em nhé, bố ra vũng nước đằng kia xem sao. Anh ơi, có con cua xanh to thế này này. Chắc bán được 7-8 xu đấy. Anh, lại đây nhanh lên. Bọn con bắt được cua hoa to rồi. Cua quẻ bán chẳng được giá đâu. A Huy, cậu làm gì ở đó thế? Anh Lạc ơi, trong này nhiều con bàn tay Phật lắm. Cậu còn gọi tôi qua làm gì? Cậu chui vào mà lấy ra đi. Anh xem, bàn tay Phật này to không? A Đông bảo thu mua đấy, 5 hào 1 cân. May mà sau này loại ốc này giá 200-300 1 cân. Còn giờ thì, chán thật. Đây giỏ rồi, về thôi. Bố ơi, bọn con bắt được cua hoa to rồi. Các con của bố giỏi quá, giỏi thật, bé tí mà bắt được con cua to thế này, về thôi. Vâng ạ, bố ơi, con phải khoe với mẹ, chú đi biển giỏi thật đấy, chẳng phải loại tốt mã rẻ cùi đâu. Anh ơi, tốt mã cũng tốt mà, ít ra còn đẹp mắt, thôi đi ông có thấy bố thằng ngoại không? Không, sao thế, thằng ngoại cứ hay khoe khoang với anh tôi, bảo bố nó bắt được cua xanh to, tôi muốn mang của mình ra so thử. Yên tâm, chắc chắn bố bắt được con to hơn. Chị dâu về à? A Lạc về chưa? Chưa, đang dẫn thằng Tiểu Hải qua đây. Trước đây cứ làm nửa chừng là nghe mẹ cậu mắng rồi. Phen này tôi cứ tưởng A Lạc chuồn sớm rồi chứ. A Lạc thấy bố bị thương. Sáng nay đã ra biển kiếm tiền đóng viện phí rồi. Nó có hơi lười thật, nhưng nhà có việc là nó gánh vác được. Mẹ ơi, con với bố bắt được 2 con cua hoa nhỏ, một con cua trắng to nữa, bố bắt được con lươn biển to lắm, còn có cả cua xanh to nữa, cái càng của nó ấy, to bằng cổ tay con, khát nước rồi phải không? Mẹ ơi, bố giỏi quá, xô đầy ắp rồi kìa. Bố mẹ chồng tôi bảo thế, A Lạc từ bé đã có số đỏ rồi, lần nào đi biển cũng vớ được mẻ lớn.
A Lạc, sau này đừng lười nữa nhé, để An Nam mang đi nhanh lên. Mỹ Phương mới đi biển mà vận may tốt thật. Lần sau chắc không được thế này đâu. A Lạc lớn lên ở biển mà, con cái cả rồi, con bảo mới vào nghề. Có trẻ con ở đây đấy, chú ý lời ăn tiếng nói chút đi, đúng là lũ người vô tư. Dám trêu cả thầy giáo cơ đấy, không sợ con mình bị thầy làm khó ở trường à, mong A Lạc cứ giữ được thế này. Đừng có cả thèm chóng chán nữa. Mẹ ơi, cá cua bố mẹ bắt này, có hơn được bác ấy không à? Nghịch ngợm, đừng so bì với người ta, cứ làm tốt việc của mình là được, chỗ này tối nay đổi được 2-3 lít gạo chứ nhỉ? Đủ rồi. A Nam, mấy hôm nay cua trắng bao nhiêu một cân? To cỡ này bán được 3-4 hào một cân. Cua xanh loại to bán được 1 đồng, loại nhỏ thì 7-8 hào, thế còn cua hoa, chỗ chúng tôi bắt được ít nhất cũng hơn cân đấy, sao còn biết hơn 1 cân, chú A Huy bảo thế ạ. Thằng bé láo lỉnh này, chỉ chăm chăm vào mấy con ghẹ hoa thôi, bố giờ trông như quan công ấy. Tôi mang sang nhà chú hai tôi bán, ông thấy sao, tôi cũng bán cho nhà đó. A Lạc hôm nay vận đỏ đấy, kiếm còn hơn cả đi biển. Chỉ là may mắn thôi bác. A Huy, hôm nay cậu kiếm được nhiều thế à? Tôi chỉ đào được mấy cân xá sùng thôi, còn lại là anh A Lạc kiếm được cả đấy. Mấy con cua xanh này ngon thật, ghẹ trắng với ghẹ hoa cũng được, lại còn cả con lươn biển to thế này. Phải cẩn thận chút kẻo nó cắn cho. A Lạc vận đỏ thật đấy, anh tôi vận đỏ mà, bác nhỉ, tôi thấy A Lạc sinh ra là để làm nghề biển rồi. Sau này có hàng ngon cứ mang qua nhà tôi, cân đo đong đếm, giá cả cứ yên tâm, cháu tin nhà bác bán giá công đạo, con này mang về cho bọn trẻ tẩm bổ đi, ghẹ trắng làm mắm ghẹ là nhất, ghẹ trắng to thế này mấy hào một cân bác, thôi, bán đi cho được việc, bố ơi, chúng con không thích ăn ghẹ đâu, chúng con thích ăn thịt hơn, bán đi rồi mua thịt về ăn, được, nghe anh cả, bán lấy tiền mua thịt. Được, giữ lại cua hoa, còn lại bán hết, bác Trần, cho giá cao chút đi. 7 cân 8 lạng, 3 hào một cân. Bác Trần, còn con nhỏ hồi sáng thì sao? Cũng 3 hào cả, con to này tăng giá đi bác, cua to thịt dai, khó bán lắm, 3 hào là giá cao nhất rồi, cua càng to càng ngon chứ bác, cho giá tốt đi bác, cua xanh to thường là 1 đồng 2, của cháu đặc biệt to đấy, bác trả cháu 1 đồng 3, cua què 7 hào, cua trắng, cua hoa 4 hào, cá vàng 2 hào, giá cao nhất rồi đấy, cua xanh to thêm hào nữa đi bác, mấy loại kia theo giá bác nói. Được. A Lạc vẫn là có số may, một buổi chiều bán được hơn 11 đồng, bố ơi, thế còn hơn cả mẹ, sau này bố cứ đi kiếm tiền thế nhé. A Huy, cậu bột chỗ cua đó đi. Không được, cậu mang về cho hai đứa nhỏ tẩm bổ đi. Tối nay mình cùng ăn thịt hầm nhé. Tôi chán rồi. Lát nữa tôi còn phải đi chuẩn bị mồi, cua của chúng ta bán được 1 hào 5 xu. Chiều nay anh vất vả cả buổi rồi, đây là phần anh được hưởng, tôi không lấy hải sản đâu, đều là công anh mò mẫm cả, sau này tôi sẽ đi cùng anh chia thêm cho tôi 2 phần nữa, tôi sẽ nhận ngay không nói 2 lời, lần này chiều ý em, sau này đi cùng nhau thì không chỉ 2 phần đâu, em cất đi, tôi đưa Tiểu Hải, Tiểu Chu ra thị trấn, thăm bố xong là về ngay. Anh sang nhà A Thanh, mượn cái xe đạp đi, tôi lau tay, thay quần áo cho bọn trẻ, vợ yên tâm. Sau này tôi nhất định cố gắng kiếm tiền nuôi gia đình, trời sắp tối rồi, được. Tối rồi hãy ôm. Vẫn là vợ thương tôi nhất. Bố nhanh lên, chúng con đi xe đạp thăm ông đây. Chúng con đi đây. Đi thăm ông thôi. Đến rồi, đi thôi. Bà ơi, chúng con đến thăm ông đây. A Lạc thực lòng muốn thay đổi rồi, cũng làm bố hai đứa trẻ rồi mà. Không đổi tính thì sau này ai nuôi con cho nó, tiếc cho A Nam, người tốt thế, sao lại chọn A Lạc cơ chứ, đúng là hoa nhài cắm bãi phân châu, A Lạc hôm nay kiếm được hơn cả chúng ta làm nửa năm. Bà mà không dạy bảo nghiêm khắc, sau này có mà khổ dài. Cô ơi, bà ơi, bố cháu nửa năm nay không được ra biển nữa. Đừng có ra ngoài chơi bời lêu lổng nữa, làm mất mặt nhà họ Lý, làm tôi cũng mất mặt theo. Cô ơi, nhà họ Lý đâu liên quan gì đến cô. Cô cứ lo giữ cái danh nhà họ Trịnh của cô đi. Đồ phá gia chi tử. Tôi là cô của nhà họ Lý, cô còn dám chối à? Bà xem, bà truyền nó thành cái dạng gì rồi, không dạy bảo tử tế, sớm muộn cũng vào tù, bà nói linh tinh, bố cháu không bao giờ vào tù, bố cháu bảo rồi, trước đây nhà mình chưa cần bố làm việc lớn, giờ bố biết kiếm tiền rồi, hôm nay kiếm được nhiều lắm, đưa hết cho mẹ cháu giữ rồi, bà ơi, bà thật rất ghét. Con không thích bác ấy. Bố con chăm chỉ lắm. Bác cả ơi, nhà con A Lạc chỉ hơi lười chút thôi. Nó không trộm cắp, không cướp giật gì cả, sao bác lại trù nó đi tù? Hôm nay A Lạc không hề đi chơi bời lêu lổng, nó chăm chỉ đi biển kiếm tiền đấy. Bác nói thế, nó lại ngựa quen đường cũ thì sao? Đúng là làm ơn mắc oán. Đồ nợ đời, bảo chăm chỉ thì không nghe. Giờ thì nghe xem, đến bác cô cũng nói thế đấy, mẹ, con đang sửa đổi rồi mà. Hôm nay con cố tình cắt đứt với Vương Ma Tử rồi. Bà ơi, bố mắng cho Vương Ma Tử một trận ra trò, về nhà nói với ông một tiếng nhé, mẹ ơi.
Bố con đã đỡ hơn chưa? Sáng nay đau kêu suốt, tiêm xong đỡ nhiều rồi. Ông ơi, ông đỡ hơn chưa? Ông ăn nhiều thịt với trứng vào nhé. Ông đau ở đâu? Để con thổi cho ông nhé. Ông đỡ nhiều rồi. Bác sĩ bảo 2 hôm nữa là xuất viện được. Ông ơi, bố con vừa đi biển về, được con cua xanh to thế này này, lúc đến bọn con gặp bác cô họ. Bố sau này lại vào tù đấy, con không thích bà cô. Lần nào gặp bà cũng bảo chúng con là đồ nợ đời. Bố cũng chẳng ưa bà ấy. Lần nào gặp mẹ con bà cũng bảo mẹ khờ. Đang yên đang lành không làm người thành phố, lại đi làm mụ nhà quê. Lần tới bà ấy nói, anh cứ bảo bà xem con trai anh bênh anh thế nào. Sau này phải khôn ra đấy, con biết rồi. Còn đau không, ngoài vết thương ra, không thấy chỗ nào khó chịu cả. Bác sĩ Lâm bảo, nếu không nghe lời, mấy tiếng ban đêm, bố con sau này khổ đấy. Thôi trời tối rồi, đưa con về ăn cơm đi. Ao Y nghe tin bị rắn cắn, mang 2 cân cá sa sụn đến bồi bổ cho ông đấy. Đồ ngốc, đợi tao khỏi chân rồi tính sổ với mày. Ông ơi, tối nay chúng còn ăn cá chú Ao Y cho đấy. Mẹ bảo ăn vào cho khỏe mạnh. Nói đúng lắm. Tiểu Hải, Tiểu Chu ăn nhiều vào, cho khỏe mạnh, đúng là 2 đứa nghịch ngợm. Lấy trứng, đường đỏ, long nhãn trên bàn cho nó mang về. Mẹ cứ giữ lấy, nhiều thế này ăn sao hết được. Trời nóng không ăn là hỏng hết đấy, thôi đừng lấy, tôi mượn xe đạp của A Thanh rồi, đi đường sóc hỏng mất thì sao, con chào ông bà con đi à, hai bố con nhớ về sớm nhé. Tối nay có món sa sùng hầm mì đậu, thịt lợn ngon đến mức nuốt cả lưỡi đấy, thế con không ăn đâu, nuốt lưỡi rồi thì nói năng sao được. Y bác là món đó ngon lắm đấy. Lưỡi không dùng thật đâu mà lo, Tiểu Hải biết cả cái này cơ à, nó toàn theo anh đi học đấy. Tiểu Hải giờ đọc thông sách lớp 1 lớp 2 rồi. Còn biết làm toán đơn giản nữa, nó hòn lúc nào mà tôi chẳng hay. Con trai tôi giống tôi, thông minh sẵn rồi. Ông lại khoe, ăn đi thôi. Ăn từ từ thôi, kẻo nóng. A Nam, lúc muối cá khô cho thêm chút rượu vào. Rồi bọ không dám bâu vào đâu, anh có bao giờ phơi cá đâu mà biết. Sao lại biết dùng rượu? Trước nghe ông chủ xưởng cá ở trấn nói thế, lần này muối có 2 con thôi, để lần tới nhiều cá thì thử xem sao. Nhà mình có cái lưới đấy, mai phơi cứ trùm lên là được. Thơm quá, thịt lợn ngon thật đấy. Mai anh Dương về là hết thịt lợn rồi. Đã bảo hôm nay về cơ mà, mấy đứa nhỏ sang nhà bà ngoại là chẳng muốn về. Chị dâu, sau này đồ ngon chỉ có nhiều thêm thôi. Tôi chẳng tin, anh cứ suốt ngày mơ mộng hão. Bố mơ mộng đấy à, con thích ăn thịt nhất, ngày nào ăn cũng không chán. Con thích ăn thịt à, mai bố kiếm được tiền lại mua thịt cho con, hôm nay vừa ăn rồi còn gì, muốn mua thì đợi vài hôm nữa, đài báo sắp có bão đấy. Bảo tàu thuyền đừng ra khơi nữa. Bão đến nơi rồi mà anh cả vẫn chưa về. Chắc là đang neo đậu ở đảo gần đây thôi, bác cả kiệt sỉ lắm. Lắp cái đài liên lạc cũng không nỡ. Bác cả cũng có cái chịu chi đấy chứ, sao tôi không thấy nhỉ? Biết nói sao nhỉ? Lúc bà còn sống chẳng thấy hiếu thuận gì. Người mất rồi lại vung tiền ra, làm cho người sống xem thôi. Mặc kệ bác ấy, mình cứ sống sao cho phải là được. Chị dâu, nếu chị sợ thì, tối nay để Tiểu Hải với Tiểu Chu sang ngủ cùng chị, để tôi làm cho đĩa, con sợ bà về lắm, con muốn ngủ với mẹ, con uống ít canh thôi. Tối nay nước lại ngập rồi. Anh ăn xong chưa? A Huy, vào ông thêm chút đi, bà tôi nấu cho bát mì đầy ắp đây này, bà Trần thương A Huy thật đấy. A Huy, chị dâu, về nhà mẹ, chị giới thiệu cho chú người này, nhà tôi nghèo, sợ người ta chê, chị dâu có ai hợp thì giới thiệu cho chú ấy đi. A Nam, tôi đi đây, anh đan lưới đừng muộn quá, bố bắt được cá to với cua xanh sẽ về ngay. Ôi chà, A Huy, chú làm cái này từ bao giờ thế? Tôi định tối nay đi đặt lờ, sáng nay cũng bắt được ít con nhỏ rồi, vẫn là chú chăm chỉ, vừa nãy chị dâu bảo giới thiệu người cho chú, sao còn khách sáo thế? Thật sự chỉ muốn cưới mỗi A Mỹ thôi à? Xem mắt mấy người rồi, chẳng thành ai cả, có cô còn bảo bà mối, chỉ cần tôi ra ở riêng với bà thì mới chịu đính hôn, vì một người đàn bà mà đẩy bà đi. Thì tôi còn ra thể thống gì nữa, chú làm thế là đúng, mình cứ chăm chỉ làm ăn, sống cho bằng người ta, từ mai phải ăn mặc cho tươm tất vào, còn hôi hám thế này thì đừng tìm tôi, cha, mùi ghê thật đấy. Tôi phải tránh xa ông ra, tôi đi cùng ông, mặc kệ, tôi cứ đi cùng cho ông hôi lây. Để vợ Vương Ma Tử khỏi nhìn ông sáng cả mắt. Thôi đi, đừng có làm hỏng danh tiếng của tôi. Anh, cái đèn trên trán anh là đèn mỏ à? A Hoan mang từ bộ đội về đấy, dưới nước cũng dùng được. A Hoan sắp xuất ngũ rồi nhỉ? Trước tôi từng muốn làm hải quân, bà nội nhất quyết không cho, mảnh ruộng gần đất mặn kia là nhà anh à? Đất mặn thế này, giá mà trồng được lúa thì tốt. Bà tôi bảo trồng được đậu tương, anh, mình khai khẩn hay xào thử xem, trồng dưa hấu thì hơn. Có cá kia. Chỗ này cũng có. Mau lấy vật đi, anh, bên này nữa này. Dưới nước bí quá, cá ngò hết lên thở rồi. Củ ấu mọc dày quá, trời lại nóng nữa, cá trong đó sớm muộn cũng chết ngạt. Anh, không kịp dùng vật đâu, đổ thẳng ra đất mặn đi. Cá vược, cá trình đắt tiền cho vào giỏ đi, để chết trong ao khó bán lắm.
Cá giếc, cá chấm được mấy xu một cân, bán được thì bán, không bán được thì phơi khô. Có con cá vàng to kìa, vớt nhanh lên. Anh nhìn này, một lưới được 2 con trình. Được con cá tiền rồi. Làm cái gì đấy? Củ ấu chưa chín đã đến ăn trộm à? Ông nhìn bằng mắt nào mà bảo tôi ăn trộm? A Lạc, là cậu à? Ôi giời, các cậu đang vớt cá à? Cá trong ao thiếu oxy, nổi hết lên rồi. A khoan, làm nãy giờ đấy à? Hóa ra là ông à, cho tôi mượn cái vợt nhanh lên. Tự về nhà mà lấy, về lặng lẽ thôi, chốc nữa người ta đến là hết phần đấy. A Uy, nhanh tay lên, thằng cha A khoan mồm loa mép giải kia, về thế nào cũng gọi người đến cho xem. Bố ơi, bố, chúng con đến giúp bố đây. Thầy giáo Chu, A khoan nhà ông bảo A Lạc với A Uy phát hiện ra đầu tiên, ông nhìn kìa, cá chất thành đống rồi. May quá, các người đến rồi. Tôi đang lo không biết mang chỗ cá này về kiểu gì, chị dâu bảo tôi mang 2 cái thúng với bao tải đến, chưa hết đâu, dưới ao còn nhiều lắm. Chúng tôi đã cho cá vực, cá tầm, cá trình vào lưới thả dưới ao rồi. Anh, mình không chen với họ nữa, mang cá sang nhà A Đông bán trước đi. 9 giờ hơn rồi, thủy triều lên rồi đấy. Hay là thôi đừng đặt lời nữa, phí mồi ra. Anh, để em cõng về trước, rồi quay lại đón mọi người. Bố cậu đỡ hơn chưa? Đỡ nhiều rồi, cá vược 35 cân, 3 hào 1 cân, cá tầm 25 cân. Tổng cộng 34 đồng 6 hào 7, chú Trần, làm tròn đi chú, 35 đồng, thằng bé này, đến bán cá mà, khôn lỏi thật đấy. Anh em cũng phải song phẳng, bạn bè mới bền lâu được, chúng tôi còn vớt được hơn 100 cân cá nước ngọt, chú thu nốt đi, cá chết khó bán lắm, phơi khô đi, ngon như cá biển ấy. A Lạc, cậu không phải với tôi quá đấy, thấy cá nổi mà chẳng gọi một tiếng, ông công tâm quá nhỉ, con cá hôm qua thằng cả nhà tôi thấy ấy, sao ông vớt được mà không cho nó? A Nam, Tiểu Hải với Tiểu Chu đâu rồi? Tôi cho chúng ngủ rồi. Người trong làng đang bàn tán kìa, bảo hai ông vớt được hơn 1.000 cân, cô nhìn xem có đến 1.000 cân không? Nhiều nhất là 300 cân, mai khéo người ta lại đồn ông vớt được mấy nghìn cân đấy. Vẫn là hai ông có số hưởng, người ta đổ xô ra bãi biển, mỗi hai ông mò ra đầm, là anh A Lạc bảo đi đấy chứ, cầm lấy tiền đi, để tôi vác cá về cho ông. A Lạc, mau về đi đặt lờ cá đi, anh cho em nhiều thế làm gì? Nhà em ăn sao hết chỗ cá đó, em lấy vài con là được rồi, chú khỏe hơn anh, vớt được nhiều hơn anh, chia chú một nửa, thế thì anh chiếm phần hơn của chú rồi. Anh muốn cho thì cho em 15 đồng thôi. Một xu cũng không lấy thêm, được, tiền chia theo ý chú, nhưng cá thì chú phải vác một bao về đấy. Để em vác cá về, anh đợi em ở đầu ngõ nhé. A Nam, tôi đi đặt nốt cái lồng rồi về, anh cẩn thận đấy. Anh cầm xào đi theo sau tôi, để tôi đặt lồng, anh giữ chặt cái lồng cho tôi. Anh thấy tôi nói có sai đâu, ngồi ở đây ác thật. Bên tai cứ vo ve suốt, tôi tìm được mấy cái hang cua rồi, đặt lồng ngay cửa hang thôi, sáng mai ra chắc có hàng. Anh, sáng mai anh cứ ngủ thêm chút đi, để tôi ra thu lồng về, nếu còn sớm, tôi đưa anh ra đảo cạnh ốc, cơm nước xong cả rồi. Trong nồi có nước nóng đấy, anh đi lấy nước mà rửa ráy đi. Cứ để đó, sáng mai giặt một thể. Mình ơi, tôi muốn bàn với mình chuyện này. Lại định lấy tiền à? Không phải, khổ quá, chảy máu cam rồi kìa, chắc tại nóng trong người, để tôi đi nấu nước mát cho. Thôi khỏi. A Nam, tôi. Mệt cả ngày rồi, mình ngủ sớm đi, sau này tôi hứa sẽ sửa đổi. Ôi giời, sát sinh ghê quá, lần sau tôi chả ăn nữa đâu. Đồ mặt dày. A Nam, em mệt cả ngày rồi, để anh cất cho, mình ngủ sớm đi em. A Nam, lúc nãy em bảo muốn bàn việc gì cũng để mai tính, em không muốn anh lại chảy máu cam nữa chứ gì, em không mệt à, con không mệt, mẹ, con buồn đi tè, thằng danh con này, bố đây, con tè xong muốn nằm chung gối với bố. Bố ơi, bố có thôi đi không? Này, bố bảo, Tiểu Chu biết rồi. Bố ăn đi, mẹ A Nam. A Uy có qua hay không? Nó vừa qua, bảo đi dỡ lờ một mình, dặn tôi đừng gọi anh, trong nồi còn cơm nguội đấy. Xin lỗi, là ông à, A Lạc, ông cũng dậy sớm thế. Tôi đi vệ sinh. Bố, hôm nay bố vẫn đi biển à? Bố đi, bố, tối nay không được nằm chen với con và mẹ đâu nhé, bố sẽ bắt cá to mua thịt cho con ăn. Bố, sáng ra con toàn thấy chân bố thôi. Bố có nằm chen với con đâu.
Tại con ngủ mê rồi tự bỏ sang đấy chứ, con không biết tướng ngủ của mình xấu thế nào đâu, thằng em ngủ mà cứ lăn lộn, có lần nó đạp tôi chảy cả máu mũi, ăn cơm thôi. A Nam, cái này phơi từ bao giờ thế? Anh cả mang về đợt trước đấy. Ăn không hết, mẹ phơi thành cá khô rồi. Tối qua mình bảo có chuyện muốn bàn, chuyện gì? Tôi muốn dành tiền sửa lại con thuyền, mua thêm giọ cua ra đảo gần đây đánh bắt. Hồi chia nhà, con thuyền nhỏ chưa chia. Mấy năm nay bố mẹ chồng giúp đỡ mình nhiều rồi, các chị dâu ở ngoài cũng chẳng ít lời ra tiếng vào, nếu mình cứ thế lấy thuyền, tôi sợ họ lại càng thêm ấm ức. Đợi bố về, mình bỏ tiền ra mua đứt con thuyền, cho anh em đỡ mất lòng nhau. Được, A Nam, cứ làm như mình nói đi. Sửa sang chi bằng lắp máy dầu, đi được ra mấy đảo xa hơn. Tôi cũng nghĩ thế. Tôi đi tìm Agui đây. Anh, em đã bảo anh vận đỏ mà. Dọ nào cũng có hàng, mẻ cua xanh này bán cũng được 20-30 đấy. Agui, trong này hình như có hàng. Ái chà, được con lươn biển rồi. Anh ơi, bắt được lươn biển thật rồi, dài bao nhiêu? Vẫn còn trong túi cá giếc, nguyên vẹn, phải hơn 10 cân, anh đúng là số đỏ thật đấy. Trước đây tôi đi đặt lờ, được mẻ ngon nhất cũng chỉ bán được chục đồng, đi với anh một chuyến, mấy cái lờ cua đã được hơn chục cân rồi. Nhanh lên, muỗi đốt kinh quá, được rồi, làm ngay đây. Đổ hết cá ra túi lưới đi, tôi còn phải đi dỡ mấy cái lờ nữa. Anh ơi, anh bảo có phải nó chui vào ăn cá nên mới bị tóm không? Còn phải hỏi à, đừng cho cá vào cùng nó. Không về đến nhà là mất xác hết đấy. Aoi, lươn tuyết bán được bao nhiêu một cân? Nghe bảo nhiều người thích mua món này tẩm bổ lắm. Hình như bán được 3 đồng một cân đấy. Có 3 đồng thôi hả anh? Biết đủ đi chú, mới làm một buổi sáng đã kiếm được mấy chục đồng. Cộng cả tiền bán tối qua là hơn trăm rồi, thử nghĩ mấy người đi tàu thuê xem, cày cuốc cả tháng cũng chỉ được 8-9 đồng, mình kiếm thế này là người ta ghen tị lắm rồi, cá không đầu bán có mấy xu một cân, mà thịt còn mềm hơn cá thu, mấy con này để lại mình ăn. Tiếp tục dỡ nốt chỗ lờ còn lại đi. Lờ này chắc bán được 3-4 đồng. Chán thật, tôi đúng là số đen đủi. Trong này có mỗi con cá vàng với 2 con cua trắng, chắc được hơn cân. Thế là tốt rồi, không trắng tay là may. 2 con cua xanh này chắc cũng hơn cân. Bán được 1-2 đồng là cái chắc, lúc nãy còn 2 con cua trắng nữa. Mẻ này chỉ được mấy con cá đối. Anh ạ, vận anh đỏ không ai bằng, hay sau này tôi theo anh làm thuê nhé. Chú không biết đấy thôi, người mới vào nghề vận thường đỏ hơn. Tôi ngày trước đi biển lần đầu đâu có đỏ như anh. Chỉ đào được chục cân cá vây, với vài cân lươn cát mang về. Nhìn anh xem, nào cá đủ, tôm rồng, cua xanh, lươn tuyết. Chẳng ai được như anh cả. Vận tôi có hơn chú thật. Nhưng chú biết đấy, đi biển mà không may thì vác thùng không về là chuyện thường. Không sao, có thì làm nhiều, không có thì làm ít. Đi biển thế này chỉ đủ ăn thôi, tôi không thể cứ mãi theo đám đàn bà, đào bới ở bãi bồi cả đời được. Tôi định gom tiền sửa lại con thuyền cũ, độ thành thuyền máy, để ra khơi đánh bắt xa hơn. Còn ra được mấy đảo xa hơn nữa, chú về bàn với bà xem sao, nếu bà đồng ý, anh em mình tính tiếp, xem là hùn vốn hay anh thuê chú làm cùng. Anh ơi, em cũng muốn rảnh rỗi mua con thuyền cũ. Nhưng bà em, chim sợ cành cong rồi, cứ nhắc đến thuyền là bà sợ, cứ hễ em mở lời là bà lại ôm bài vị cha em mà khóc. Em theo bác thợ mộc học nửa năm rồi, bác ấy bảo em vụng về, không làm nghề được. Anh biết rồi, chú cứ về nói rõ ý định với bà đi, bà thông rồi thì anh em mình tính chuyện làm ăn. Anh cầm chỗ này về cho chị dâu phơi khô đi. Dạo này nắng đẹp, gió to, cá khô nhanh lắm. Chỗ rừng nhỏ này được đấy, riêng cua xanh đã bán được hơn 30 rồi, thêm lươn huyết nữa là 4-50, chưa kể thứ khác cũng được 7-80, được mua lớn rồi, lát ra bến bán hàng, Vương Ma Tử không tức nổ mắt mới lạ. Giá ở bến thấp quá. Hay mình mang cá sấu tuyết ra Tử Lâu Phượng Hoàng thử xem, nhỡ đâu bắt mối được, sau này bán cũng được giá hơn. Tử Lâu Phượng Hoàng à? Lần trước tôi đi qua đó, thấy toàn người mặc vest thắt cà vạt ra vào. Mình vào đó nhỡ bị đuổi thì sao? Sợ gì chứ? Tôi đi bán hàng, họ mua thì mua, không mua thì vác về, sang hàng hải sản Trần Ký, anh nhìn xem, anh vừa đẹp trai, lại còn để quả đầu xuân thời thượng, anh cứ khéo miệng nói với chủ quán, biết đâu lại bán được giá hời, tôi đi bán cá, chứ có phải đi bán voi đâu, anh nghỉ tay chút đi, để em rửa sạch lờ, tối mình lại đi tiếp, về ao giở lưới ít tôm cá, chuẩn bị mồi cho xong, anh cứ lo bán hàng thôi, mồi với lờ để em lo hết. Ấy, có làm gì xấu đâu. Trời đang nắng lại mưa là ý gì nhỉ? Nắng mưa thất thường quá. Anh ơi, sao ngoài đời chẳng thấy tiểu thư nào như trong kịch nhỉ? Ông tưởng tiểu thư đài các dễ gặp thế à?
Mấy vở kịch toàn do mấy gã thư sinh nghèo bịa ra thôi, vì họ mong gặp được người như thế, không chê họ nghèo, sẵn sàng cho tiền cho bạc. Ông vẫn còn tơ tưởng A Mỹ à? Cũng không hẳn là nhất định phải là cô ấy, bà tôi bảo làm người phải biết mình là ai, lời ấy chi lý. Tìm vợ cũng như đi đánh cá thôi. Phải quăng lưới rộng mới bắt được nhiều cá, ông phải mặt dày lên, thấy chị dâu nào quen biết, cứ mặt dày nhờ người ta mai mối cho. Nhưng tôi cứ thấy con gái là không mở miệng nổi, có gì khó đâu, cứ coi họ như bà hay cô mình mà nói chuyện. Sau này đi xem mắt phải mặt dày lên. Đàn ông con trai ngồi đó, mặt đỏ như con tôm luộc, hai tay cứ kẹp giữa đùi, thỉnh thoảng lại liếc nhìn người ta. Đổi lại là ông có thích không? Anh, sao anh biết? Anh lén đi theo xem tôi à, ông thế nào? Chẳng cần nhìn cũng đoán được. Đừng lề mề nữa, đi nhanh, kẻo Tử Lâu đóng cửa chợ sáng, mang hàng đi giao thôi. Lúc tôi nói chuyện với anh, bà và cô tôi, chẳng thấy run tí nào. Thế là xong rồi còn gì. Anh, hay lần tới đi xem mắt anh đi cùng tôi nhé. Có anh ở đó tôi đỡ run. Nhớ người ta ưng tôi thì sao? Tôi nhớ rồi, đến lúc đó tôi cứ coi người ta là anh, thế là hết run ngay, đừng có mà coi người ta là tôi, coi là em họ cậu cũng được, bớt luyên thuyên đi, đi nhanh lên. Bố về rồi ở. Bố có bắt được cá to không? Có con trình biển to lắm. Còn nhiều cua xanh nữa. Vào nhà lấy dây thừng ra đây, bố con mình buộc cua rồi đem đi bán. Mẹ ơi, bố bắt trình biển to lắm. A Nam, số cá anh, bà mang một nửa sang biếu bà Trần nhé. Anh, biếu hai con là được rồi. Bà tôi bảo nhà nhiều cá khô quá, ăn không hết, mọt ăn hết cả rồi. Sao không mang ra trấn bán lấy tiền? Bà tôi già rồi, ăn chẳng được bao nhiêu. Cháu đang tuổi ăn tuổi lớn, cầm thêm hai con về mà bồi bổ. Bà tôi chân tay yếu lắm, tôi có biết bán chắc gì đâu. Ngồi cả buổi sáng mới bán được mấy hào. Loại phơi khô ngon thế này bán được hào rưỡi một cân đấy. Đợi chúng ta đánh được nhiều cá, phơi khô thêm, rồi mang lên Lộc Thành bán một thể, tiện thể thăm mẹ vợ luôn. Được, đến lúc đó dù ít hay nhiều, chúng ta đều đi nhé. A Huy này, đi lấy nước đi, rửa sạch bùn trên đầu đi, lôi thôi lếch thích quá, còn muốn lấy vợ không đấy? Cua xanh 29 con, tổng cộng 21 cân 7 lạng, cá tuyết 13 cân rưỡi, tôi bán cá xong rồi, vào viện thăm bố rồi mới về đây, bố bán thêm ít cá, lấy tiền mua thịt mà ăn, bác dâu. Bác bảo giới thiệu vợ cho A Huy, đã hỏi nhà cô ấy chưa ạ? Khổ, người ta mới xem mắt một đám hôm nọ rồi. Hai bên ưng nhau lắm. Nhưng tôi đã nhờ mẹ tôi để ý giúp chú rồi. Mau cảm ơn bác đi. Em cảm ơn bác dâu, đa tạ bác dâu đã vất vả vì em, đừng vội cảm ơn, đợi thành đôi rồi chú chuẩn bị, phong bao đỏ hậu hĩnh tạ ơn bà mối nhé. Anh, hay mình sang hàng Trần đi. Nhớ bị người ta mắng cho thì xấu hổ lắm, mặt mỏng thì nhịn đói thôi, mặt dày mới được ăn no. Chào ông quản, ông đi thong thả, ông chủ, có mua cá trình không ạ? Đi chỗ khác ngay, không nhìn xem đây là đâu à? Phượng Hoàng là Tử Lâu nổi tiếng đấy nhé. Tôi chỉ muốn mang loại tươi nhất, ngon nhất đến cho các ông thôi. Còn không cút, tôi gọi bảo vệ đấy, mua bán không được thì vẫn giữ tình nghĩa chứ. Cá trình này thịt ngọt lắm, giá trị dinh dưỡng cao, từ xưa đã là món bổ dưỡng thượng hạng. Người xưa còn gọi là nhân sâm dưới nước đấy. Này cậu, xách cá lại đây tôi xem nào. Ông chủ cố gọi kìa, còn không mau xách lại. Ông chủ, cá này sáng nay mới bắt được đấy ạ, kích cỡ vừa vặn, dinh dưỡng là nhất rồi. Cậu định bán bao nhiêu một cân? Ông cố, nghe nói vừa hải sản thu 3 đồng một cân. Tôi muốn bán thêm chút đỉnh, nên đánh bạo mang đến đây thử xem. Ông trả thêm 1,5 đồng một cân cũng được ạ, 13 cân cá này bán thêm được chục đồng. Vợ tôi đan lưới cả chục ngày mới kiếm được ngần ấy. Cậu đúng là người thật thà, thôi, trả cậu 6 đồng vậy, A Khôn, đưa cậu ta vào cân đi. Cảm ơn ông chủ cố. Ông chủ cố, tôi còn hơn 20 cân cua xanh, 7-8 cân cá lưới, cá đá, cá thu nữa, đều là cá đặt lờ sáng nay cả, nếu ông lấy, tôi để giá rẻ cho. A Khôn, thu nốt cả đi. Đi, ra bếp sau cân đi. Dạ, đa tạ ông, cảm ơn ông chủ cố. Ông chủ mới chỉ nói giá cá trình thôi, cá với cua xanh cậu định bán bao nhiêu? Cua xanh 1,6 đồng một cân, cá lưới, cá chấm, cá trình tổng 13 cân 4 lạng. Cá trình 80 đồng 4 hào, cua xanh 34 đồng 4 hào, tổng cộng 130 đồng 2 xu lẻ, tôi sao dám lấy, cứ lấy tròn 130 đồng thôi. Chú Khôn, sau này nhờ chú giúp đỡ nhiều, được, thằng bé, sau này có hàng ngon cứ mang ra bếp sau, cứ bảo tìm chú Khôn, dạ, con biết rồi chú Khôn, cháu tên là Lý Trường Lạc, nhà ở thôn Sa Đầu, trấn Bản. Anh, lấy được tiền chưa? Lấy được rồi, anh đã đưa 5 đồng tiền lót tay, đưa cho người quản lý để họ còn biết ý. Vừa hải sản Tuyết Mãn chỉ thu có 3-4 đồng, anh bán được tận 6 đồng đấy. Thảo nào bà tôi bảo ông khôn thật, bắt thằng áo trắng kia lại. A ghi nhặt cái ví. Biết điều thì buông ra,
Không thì sao nào, thằng ăn trộm mà còn già mồm à, đồ mặt dày, đàn ông sứt dài vai rộng không chịu làm ăn, tôi nhặt được thì nó đã thế này rồi, chị mở ra xem còn đủ không? Vẫn còn đủ. Đa tạ chú em đã ra tay nghĩa hiệp, không có gì, tiện tay thôi mà, tôi không lấy đâu, chỉ cất đi, cẩn thận kẻo bị cướp tiếp, đi đi. Bác sĩ Lâm, bố tôi đã hết nọc độc chưa bác sĩ? Huyết thanh có tác dụng tốt lắm, vết thương bắt đầu giảm sưng rồi, theo dõi thêm 1-2 ngày nữa, không có biến chứng gì là xuất viện được. Bố ơi, bác sĩ Lâm bảo thế đấy. Bác sĩ Lâm vừa nói rồi, bố nghe rõ rồi. Không có việc gì thì lên viện làm gì, đi lại tốn kém tiền xe cộ lắm đấy. Bác Đường, sáng nay chúng cháu đi giữa lờ, bán cá xong mới ghé qua thăm bác đây. Agi à, bác sắp xuất viện rồi. Sao còn tốn tiền mua nhiều đồ thế này? Sáng sớm đã dậy giữa lờ, lại còn lặn lội ra tận thị trấn bán cá, mệt bở hơi tai, được nhiều không? Để Agi kể cho bác nghe, kẻo lại bảo con khoác lác. Bác Đường ơi, anh con giỏi thật đấy. Cá huyết man bán cho nhà hàng Phượng Hoàng, được giá hơn vừa hải sản tận 2-3 đồng, sáng ra đã kiếm được hơn 100 đồng. Thằng Lạc từ bé đã khôn lỏi rồi. Chỉ tội cái là lười, sớm chịu khó thế này thì nhà mình đã xây được nhà mới rồi. Thằng Danh, đi đặt lồng cá sao không bảo bố một tiếng? Bố còn không tin con à? Đấm người vẫn còn khỏe chán, xem ra bố hồi phục tốt đấy. Không thấy mặt chú, không ai chọc tức, tôi chả mau khỏe. Bố nói thế là không phải rồi. Bố không tin cứ hỏi Agi xem, từ lúc bố vào viện đến giờ, con chẳng nghỉ lấy 1 phút. Bác Đường, anh Lạc đây, chiều qua đi biển về, ăn cơm xong là đi đặt lồng ngay, lại còn gặp mẻ cá lớn. Về phải thắp hương khấn vái thôi, tạ ơn Bồ Tát phù hộ, sáng mai con lại qua. Nếu ngày kia bố xuất viện, con qua đón bố sớm, khỏi tốn tiền xe. Bác sĩ Lâm bảo, chân bố dạo này không khỏe. Phải nghỉ ngơi tĩnh dưỡng đôi tháng, A Lạc phải đến đón, tôi đã bảo mà. Cần kiệm thì kiệm, cần dùng thì phải dùng, không thì kiếm tiền làm gì, bố tiết kiệm thế này cũng tại con không biết lo, thôi đi, con có kiếm được núi vàng. Bố cũng vẫn tiết kiệm thôi, chẳng phải tiết kiệm cho con, mà là cho cháu đích tôn đấy. Này, bố nói một câu, con lại cãi lại cả 100 câu. Anh cả đã về chưa bố? Chưa, mấy hôm nay đi biển cẩn thận đấy. Đợi bố xuất viện, hai bố con mình cùng đi, gom tiền sửa lại con thuyền. Bố, con muốn mua lại con thuyền đó. Lúc chia nhà đã nói rồi, sau này đứa nào muốn thì bỏ tiền ra mua. A Hoan chưa chuyển ngành, A Bình vẫn còn hợp đồng với chủ tàu. Hơn nửa năm nay con cũng không làm được việc nặng, để thuyền nằm không thêm 5 rưỡi nữa, tiền sửa chữa đủ đóng tàu mới rồi. Thôi thì bán rẻ cho con vậy. Được, đợi anh cả về. Để tôi nói với họ, vâng, tốt quá. Tôi đã bảo mà, thằng Vương Ma Tử làm hư A Lạc, ông xem, hai đứa nó cãi nhau rồi đấy. A Lạc vốn chăm chỉ mà, bản tính nó không xấu, tại chúng ta chiều nó quá, lại nghe thằng Vương Ma Tử xúi giục nên mới đi chệch đường, mua ít bánh nướng cho bọn trẻ mang về. Hồi tôi còn bé, bố đi bán hải sản về, đều mua bánh nướng cho chúng tôi. Cho tôi 2 cái bánh mặn. Bà tôi thích ăn thịt kho, đi mua thịt thôi, cho 4 cân, tôi lấy 2 cân. Bỏ miếng thịt mỡ bèo nhèo kia ra, ông làm ăn gian dối thế này, sau này ai dám mua nữa, này. Cậu tôi làm nghề mổ lợn đấy. Mấy trò của các ông tôi biết hết, phải thật thà mới giữ được khách. Hôm nào đi đặt ống tre bắt cá bống đi. Trên núi còn tre không? Tôi muốn chặt tre làm ống bắt bạch tuộc. Người ta toàn dùng vỏ đất với vỏ ốc bắt bạch tuộc thôi, dùng ống tre có được không? Bạch tuộc cứ thấy cái gì động là chui vào, dùng ống tre là tiện nhất, chẳng sợ vỡ. Trong đó còn có mồi ngon đấy. Vẫn là chú ba hào phóng nhất, con thích chú ba nhất. Mẹ thì keo kiệt lắm, đi chợ huyện chẳng chịu mua kẹo cho con, để mẹ nghe thấy là mẹ cho ăn đòn đấy. Mua được miếng thịt ba chỉ rồi, định làm món thịt kho, trời oi bức thế này, liệu có ôi thiêu không nhỉ? Các chú cũng có bánh nướng à? Tôi chẳng khách sáo với ông đâu, hôm nay bán cá được giá chứ? Có nghề trong tay, lo gì không được giá. Tối qua bác dâu giúp dọn dẹp mãi, chiều gọi bác ấy với mấy đứa nhỏ sang ăn cùng. Tôi mang sang cho nhà bác dâu 1 ít. Anh khéo chọn thật đấy, chị dâu vừa đảm đang vừa xinh xắn, lại còn có học thức nữa, đương nhiên rồi, không thì sao tôi phải vượt bao gian khó, mới rước được chị ấy về nhà. Thôi đi, rõ là anh bám đuổi chị dâu không rời. Đàn bà cứng rắn cũng chịu thua kẻ bám dai thôi, chú mà có bản lĩnh như anh, A Mỹ đã về làm dâu nhà chú lâu rồi. Anh cầm thế này nhiều quá. Mồi là lồng cua nhà chú mà, nhà nào cũng như nhau cả, lần này chia đôi, đợi chú nói chuyện với bà đã, chuyện hợp tác hay làm thuê, anh em cũng phải sòng phẳng, để sau này đỡ mất lòng nhau. Anh ơi, em thì vụng về. Nhà có mỗi 2 gian nhà đá, chẳng cô nào chịu lấy em đâu. Thằng ngốc, nhìn gã độc thân làng bên xem. Nó thọt chân, từ hồi ông nó đi xa về, xây được nhà 3 tầng đấy thôi, 30 mấy tuổi đầu, vẫn lấy được cô vợ trẻ đôi mươi. Anh nói đúng. Em đâu có kém gì nó, chỉ là thiếu tiền thôi. Về em sẽ nói với bà, cố thuyết phục bà. Em muốn theo anh làm ăn, anh, hôm nay để em đi bán cá nhé. Nhiều nhất cũng 6-7 chục, em cầm 50 là quá rồi.
2 hôm nay theo anh đi biển, kiếm được hơn cả 2 tháng trước. Thằng bé này, cứ nói khéo với bà nuôi chú khôn lớn vất vả lắm, bố xuất viện về rồi. Năm nay không đi biển cùng anh được đâu. Bố già rồi, lại mới bị rắn độc cắn, dù khỏi cũng phải nghỉ dưỡng nửa năm. Anh cả, anh hai ký hợp đồng 3 năm với chủ tàu rồi. Chắc họ cũng chẳng muốn đi cùng đâu, bố đã đồng ý bán tàu cho chúng ta rồi, có A Huy đi cùng anh. Tôi cũng yên tâm hơn, anh, bà em trồng dưa với ngô ngọt đấy. Bà bảo em mang sang cho anh. Ngon thì sang năm mình cũng trồng. Để em nói với bà, bảo bà để dành thêm hạt giống. Được thôi, nhìn mặt chú kia. Bà không mắng chú à? Đồng ý cho chú đi biển rồi à? Không phải là cân nhắc, là đồng ý rồi. Còn bảo em phải theo anh làm cho tốt đấy. Tôi cứ tưởng bà phải nghĩ mấy ngày chứ, chú thuyết phục bà thế nào đấy? Em về nói với bà. Nhà mình không có tiền, chẳng lấy được vợ, không vợ thì lấy đâu ra cháu đích tôn, đợi đến lúc em chết chắc thối rữa ra mới có người biết, bà mắng em một trận tơi bời. Thế là ngồi trước bàn thờ hơn nửa tiếng. Đứng dậy bảo không quản được tôi cả đời, bảo nó cứ theo A Lạc mà làm ăn, được, sau này ai còn dám bảo chú ngu nữa, anh cho nó một trận ngay. Chẳng phải tôi khéo mồm đâu, tại bà nội cứ ép tôi đi xem mắt nên hay nói mấy câu đó. Nào, lại đây, ngồi xuống, anh nói rõ chuyện này cho chú, nếu chung vốn làm ăn, tính cổ phần theo số tiền chú bỏ ra, trừ chi phí rồi chia lãi, còn nếu chú làm thuê cho anh trả lương đi biển 90 đồng một tháng. Vận may tốt, bắt được mẻ cá lớn, anh chia thêm tiền thưởng cho chú. Chú về bàn lại với bà nội xem cách nào thì tiện. Anh, em muốn chung vốn với anh. Anh, đây là 150 đồng, anh cầm lấy mà sửa thuyền đi, được, anh cầm trước. Đợi bố anh về chốt giá con thuyền. Sắm sửa xong ngư cụ, rồi tính xem một phần vốn là bao nhiêu, lúc đó mới chia cổ phần, được, anh bảo sao thì làm vậy, chú cứ về nói với bà nội trước đi, bà mà đồng ý, anh nhờ thầy giáo Chu viết cho tờ giấy cam kết, anh em mình coi như chính thức hợp tác, cần gì phải phiền phức thế, anh em cũng phải rạch ròi, để sau này có tiền, đỡ bị người ta dị nghị, anh sợ chia phần không đều cho chú. Anh nói đúng. A Lạc, bà đây, đến bảo với cháu một tiếng. A Huy theo cháu làm việc, bà yên tâm, nó đầu óc chậm chạp lại còn bướng bỉnh. Cháu chịu khó nhường nhịn nó chút, bà ơi, A Huy không hề chậm chạp đâu ạ, chỉ là nó không quen nói chuyện với người lạ thôi, bà cứ yên tâm đi ạ, sau này kiếm được tiền, lấy vợ rồi, bà cứ chờ xem, bế chắc thôi ạ, câu này bà thích nghe. Người ta bảo đàn ông hiểu chuyện muộn, A Lạc hiểu chuyện rồi, cách nói năng cũng khác hẳn. A Huy mà dở chứng hứng bỉnh, cháu cứ bảo bà chị nó. Bà ơi, cháu 22 tuổi rồi, ở nhà thế nào, chẳng phải tại bà hay cảm giảm quá sao, còn hơn cả chú đại bi của Đường Tăng ấy, thằng danh này, hai đứa sau này cố mà làm ăn, làm cho ra trò vào, cho mấy kẻ trong làng hay khi người phải sáng mắt ra. A Lạc, anh bảo An Nam đang nhiều lồng thế này à? Lại còn mua lắm chum vại về bắt bạch tuộc nữa, rồi bỏ tiền ra sửa sang lại con thuyền đi, ra khơi mà thả lưới, thế chẳng tốt quá sao? Bác dâu, chú không sợ bác chiếm mất thuyền à? Hai vợ chồng chú thì tôi chẳng sợ đâu, ông bà vốn chiều chú mà, giờ chú chịu khó làm ăn kiếm tiền, tôi thấy ông bà còn mừng chẳng kịp ấy chứ. Bác dâu, không giấu gì bác. Hôm nay ở viện, A Lạc đã thưa với bố rồi, chúng em tính gom góp tiền mua lại con thuyền đó, có gì mà phải bàn nữa, lúc chia nhà đã giao kèo rồi, nhà nào muốn lấy thì cứ bỏ tiền ra mua đất lấy mà làm, nói thật lòng với chú này, nếu không phải đã ký hợp đồng 3 năm với chủ thuyền, tôi đã bảo A Bình nghỉ việc trên thuyền rồi. Lấy tiền đó sửa sang lại thuyền, cứ quanh quẩn gần bờ mà đánh bắt. Tiền dựng nhà mới với mua thuyền đều không đủ, có gì mà phải lo. Lấy nửa tiền dựng trước 2 gian, nửa còn lại hùn với nhà anh hai mua thuyền, vận may tới là phất. Thả một mẻ lưới là xong, thế là đủ tiền xây nhà mới rồi. Cô tôi xây nhà 2 tầng cũng mất hơn 4.000. Hai đứa tính thế cũng được. Đợi anh cả về, tôi sẽ bàn với nó. Tôi chạy nhanh lắm. Nghỉ hè hơn tháng rồi đấy. Bài vở đã viết chữ nào chưa? Vội gì, còn hơn 20 ngày nữa cơ mà. Đến lúc khai giảng mà chưa xong bài thì liệu hồn, mẹ lại bảo thím mày nói với thầy chủ nhiệm đấy, không cho mày đi học nữa, không đi học càng tốt, con đi biển kiếm tiền với chú ba. Cái thân cỏ hương như mày ấy à, ra đấy luống bùn có mà làm mồi cho cá. Con từng đi với ông rồi, chẳng luống đâu mà sợ. Mày cũng biết là ông mày dẫn đi rồi đấy, thử đi một mình xem, luống xuống đấy không ai cứu đâu, chỉ có nước đợi thủy triều lên làm mồi cho cá, không đi làm bài tập đi, thì ra đây cuốn chỉ vào thoi cho mẹ, lại bắt con cuốn chỉ. Thanh, Hải, Đào đều ngồi kia kìa, sao mẹ không gọi anh cả, cứ thấy con hiền là bắt nạt à, Hải, đưa các em về nhà cắt dưa mà ăn xong ra đây cuốn chỉ giúp mẹ. Thằng Dương nhà tôi mà được một nửa ngoan như thằng Hải, thì tôi mừng quá. Bố ơi, ngô nhà mình chẳng ngon tí nào, sao bà không trồng loại này à?
Thích ăn à? Bố nhờ bà để dành hạt giống sang năm trồng nhé. Nhà bác năm nay trồng nhiều lắm, thích ăn thì lúc nào bác về bác bẻ cho, lần này thì không được. Đợi bão tan rồi bố đưa các con đi. Hải này, ngày bão sóng gió ngoài biển lớn lắm, các con ra đó không an toàn đâu. A Lạc, sóng gió lâu quá, về nhanh đi thôi. Vâng, tôi biết rồi. Anh, sao hắn cũng đi đường này? Mặc kệ hắn, đường núi đâu phải của mình. Đồ nhát gan, đi một mình chắc sợ vãi đái rồi. Anh đã đến hang quỷ sau núi Nham Đầu chưa? Chưa, không dám đến. Bà tôi bảo trước khi bố tôi gặp nạn có đi qua hang đó. Thấy có người đàn bà gội đầu dưới ao trong hang. Bố tôi phải cúng bái rồi mới dám ra khơi. Ai ngờ cuối cùng vẫn xảy ra chuyện. Bà tôi bảo, bố tôi bị con ma nước đó bắt đi. A Huy, người bố cậu lo nhất chính là cậu đấy. Cậu sống tốt thì ông ấy mới yên lòng. Anh, em biết rồi. Sóng to quá, mình thả hũ ở đâu đây? Ra chỗ tảng đá lớn kia. Anh bảo chỗ hũ này bắt được bao nhiêu con bạch tuộc? Chẳng rõ. Chỉ cần một nửa chui vào thôi, mai anh lại đi mua thêm. Đặt kín hũ quanh bãi đá ngầm. Anh, bảo sao ai cũng khen anh khôn, mấy người kia chẳng ai nghĩ ra dùng hũ nhựa. Xào huyết mang về luộc cho chị ăn. Anh, đi chậm thôi. Một con bạch tuộc. Anh ơi, thế này chưa tới bãi đá đã đầy thùng rồi. Một con cá vược vàng lớn. Anh, em đi cùng anh đúng là đi nhặt tiền. Nhanh lên, sóng càng to cá càng đắt, trước khi bão tới phải kiếm một mẻ. Anh không sợ sấm đấy chứ, làm gì có, ra bãi đá thả hũ trước đã. Cứ yên tâm mà đi biển. Anh, chỗ này em thạo lắm. Chú cứ xem quanh đây đi, để tôi xuống nước thả hũ, cởi quần dài ra đã. Có cái thuyền thì tốt, đỡ phải xuống nước, anh cầu kỳ quá đấy. Đồ ngốc, chú còn trẻ, máu nóng. Đợi có tuổi mà bị thấp khớp, lúc đó mới biết tay. Đồ dở hơi, sợ gì, tôi có mặc ra ngoài đâu. Anh ơi, ốc hương kia, bán lẻ cũng được 5 hào một con, không bán nữa, mang về khều thịt ăn, vỏ ốc để cho Tiểu Hải, Tiểu Chu chơi. Lát thu hú về, dù được nhiều hay ít cũng đừng nói với ai, tôi biết, bọn họ cứ như ruồi nhặng ấy, thấy có tí lợi là bâu vào. Anh, nhìn kia. Một đôi cua xanh, mau lấy kẹp gắp ra đi, nó chui vào đá là khó bắt lắm. Anh ơi, lại là hai con mới lột vỏ, ngon quá. Thế mà cũng gặp được. Lại còn là một đôi, chuyện hiếm có mà anh em mình gặp được. Anh, nó chui tọt vào hang rồi. Nó có chạy đi đâu được mà lo, sao không gấp ra rồi hãy gọi tôi mừng quá. Chỉ mải khoe với anh. Đồ ngốc. Còn cứu được, thử lật tảng đá xem. Chắc chắn ở dưới nước rồi, để tôi mò nó ra. Anh ơi, tôi tóm được rồi, ra rồi, con này là con đực, hàng tuyển, phải được 2 cân, mau bắt nốt con kia đi. Anh ơi, tôi bắt được vợ nó rồi. Thằng cha này chắc chẳng thương vợ đâu, không thì vợ nó đã chẳng bé hơn nó nhiều thế, vợ là phải nhỏ nhắn mới xinh. Hay chú mày lại thích tìm đứa to con lực lưỡng, tôi thấy to con mới tốt, khuân vác đỡ phải nhờ ai. Chú mày tìm vợ hay tìm anh em đấy? Anh, phải mang đi bán trước khi vỏ nó cứng lại. Để lâu quá là, vỏ cứng là giá giảm mấy lần đấy. Thu dọn đồ về thôi, tôi mượn xe đạp thằng Thanh ra Tử Lâu Phượng Hoàng thử xem, nếu họ không lấy thì tôi sang nhà anh Đông, anh cứ đi đi, tôi ở lại đây, vũng nước này chắc vẫn còn đồ, anh về trước đi, tôi mò thêm lúc nữa. Được, bán xong tôi quay lại tìm chú. Cua lột bán bao nhiêu một cân nhỉ? Năm ngoái tôi ở nhà A Đông, hình như ông ấy bảo thu 3 đồng một cân. Được đấy, 3 đồng là gấp đôi cua xanh rồi. Chú Ba, cháu có biết mình bắt được cá gì không? Anh Hai, đây là cá ngạnh vàng, bố cháu bảo thế. Vì vây dưới của nó màu vàng. Trông như hai cái cánh, nên mới gọi là cá ngạnh vàng.
Không biết phép tắc gì, cũng tại anh dạy cả. Bà bảo nhà mình anh là người vô phép nhất. A Lạc, sao có mình cậu thế này? A Uy vẫn còn ở ngoài biển. Tôi bắt được đồ tốt rồi, tranh thủ lúc còn sống mang xuống cầu, bán cho được giá. Em mau sang nhà A Thanh mượn xe đạp đi. Tôi chạy ra Tử Lâu Phượng Hoàng đây, về rồi nói chuyện sau. Có ai không? Tôi là người sáng nay đến bán cua lột đây, chú em Lý Phàm Lạc. Phiền chú gọi giúp một tiếng, chú Khôn. A Thắng bảo chú bắt được 2 con cua lột, cho tôi xem nào. Cua xanh được to hơn 2 cân. Con cái cũng phải được 1 cân, chú khá đấy. Thu nhập một ngày bằng người ta làm 2 tháng. Vận may thế này cả năm khó gặp một lần. Chú định mua bao nhiêu 1 cân? Chú Khôn ơi, cháu chưa từng bắt được cua lột bao giờ. Chú cứ xem trả cháu bao nhiêu thì trả. Hàng hải sản gửi đến không con nào to bằng của cháu. Thế chú trả cháu 5 đồng 1 cân nhé. Con này to đặc biệt đấy. Thêm cho cháu 5 hào nữa. 5 đồng 5 1 cân. Cái này chú có lấy không? 2 đồng 8 1 cân. Chú Khôn, hôm nay cháu mới đào được đấy. Cháu mang đến biếu chú về nhắm rượu. Được, thế chú không khách sáo nhé. Chú thích ăn gì cứ bảo cháu bắt được là mang đến ngay. Được, chú thích ốc bùn. Nếu không có gió bão thì mang qua cho chú. Tổng cộng 33 đồng, 8 hào 4, đi biển một ngày kiếm được thế này sao? Nhìn mà chú cũng muốn đi học nghề đấy, cháu may mắn thôi ạ, chỉ là tình cờ thôi chú, cả năm mới gặp được một lần, trời sắp tối rồi, cháu mau về nhà đi, đợi sau này đủ 100 đồng rồi tính tiếp, cháu cảm ơn chú Khôn. Bố về rồi ạ. Con mang xe đạp trả cho chú A Thanh đi, bố đi thăm chú A Huy đây. Anh ơi, tôi đến muỗi mỏng nhiều kinh khủng. Người ngợm toàn nốt đốt, tối đi đặt lờ, anh nhớ mang theo mấy viên băng phiến. Rán còn sợ nó mà. Muỗi mỏng chắc chắn càng sợ hơn. Chú mày thật là, anh nói gì chú cũng bảo đúng, không sợ anh lừa chú à? Anh khôn hơn em mà, anh bảo đúng thì chắc chắn là đúng. Sao không bán xong rồi hãy về? A Đông cứ bắt tôi đào ốc tuyết mang sang nhà hắn, hôm nay tôi nhặt được mấy con to lắm, hắn thấy thế nào cũng đòi mua bằng được, tôi phải lọc ốc ra đã rồi mới sang, đàn ông con trai mà chẳng biết từ chối gì cả, gặp đứa mặt dày là nó bắt nạt ngay, nó không sai vặt chú như đầy tớ mới lạ. A Huy, tôi bảo với bà cậu rồi, tối nay cậu cứ ăn cơm ở nhà tôi về rửa ráy tí rồi sang ngay. Ôi, lâu lắm mới thấy con ốc tuyết to thế này, gọi cậu đi thì không chịu đi, hôm nay ít người đi biển, ra bãi bùn nhặt được đầy đồ ngon. Tiểu Dương bảo cậu bắt được con cá vây vàng 5-6 cân. Hóa ra là thật à? Tất nhiên là thật rồi, chị quên là tôi có số đỏ lắm à? Cứ hễ tôi ra tay là được việc, toàn đồ ngon cả, thảo nào anh cậu bảo cậu là khoác lác. Cái gì qua miệng cậu cũng thành sống được, hừ. Mình ơi, lấy ít nước nuôi nó đi, mai ăn nhiều thế này à? Toàn con to cả, hay là đem bán lấy tiền đi, người ta bỏ tiền ra, đều muốn mua về ăn đấy, thứ này bổ âm, bổ dương, lại bổ máu, mình gầy quá, để lại cho mình bồi bổ. Thế thì để lại 1 cân ăn, còn lại đem bán, ếch tuyết tận 1,5 hào một cân đấy, ăn không hết cũng phí, để 2 cân, còn lại bán hết lấy tiền. Mình ơi, sau này có tôi lo việc nhà, đừng tằn tiện quá. Vào ăn cơm thôi. Anh, chúng ta vẫn ra rừng cây nhỏ à, đặt lờ vẫn ra chỗ đó chứ. Cua lột với cá vây vàng bán được hơn 30 đồng, đợi chị dâu cậu bán nốt chỗ cá rồi chia. Anh, em giữ tiền rồi. Hay anh cứ nợ trước đi, đợi chốt xong vụ lúa rồi chia cũng được. A Lạc, tôi sắp đo đạc lại bãi bồi rồi, để khoán cho cá nhân nuôi trồng đấy, nuôi trồng á, mặc kệ họ đi. Tôi vừa không tiền, vừa không kỹ thuật, chẳng ham hố gì, cũng như cấy lúa thôi. Người ta làm lúa bông dài, hạt mẩy. Để tôi làm thì chỉ có hỏng bét. Mấy hôm nay làng xóm không còn bàn tán ông nữa rồi. Từ kẻ bị coi là lưu manh, giờ thành bị người ta ghen ghét. Chẳng ai muốn thấy người nghèo khá lên đâu. Chị dâu, nào muốn thầu bãi đấy. Họ muốn thầu để nuôi cua xanh. Nuôi cua xanh vốn liếng không nhỏ đâu. A Nam, mình đi đặt lờ thôi, em mang cá ra bến bán đi. Chắc gió thổi lá cây thôi. Có rắn đấy, A Huy, nhớ lấy gậy tre đập mặt nước, đâu, lâu rồi chưa được ăn canh rắn. Ai đấy, ra đây. Chết tiệt. A Huy, về đi, đừng đặt nữa, có kẻ theo dõi chúng ta rồi. Anh, ai thế? Bắt được không? Nhanh lên. Chỉ thấy một bóng đen thôi, ông nhìn dấu dép này xem. Rốt cuộc là thằng khốn nào? Lại muốn giở trò ăn cắp, chắc lại lũ khốn nạn nào thôi, liệu có phải thằng Vương Ma Tử không? Có khả năng đấy, đừng để tao bắt được. Đừng lo, muốn trị nó, dễ như trở bàn tay. Anh, hắn vẫn còn ở đó. Vương Ma Tử, hóa ra là mày, bám đuôi tao định ăn trộm lờ à, không phải đâu A Lạc.
Tôi chỉ định đợi các anh đặt xong, rồi đặt lời nhà tôi bên cạnh thôi, để lấy chút may mắn của anh. Ái chà, không biết bị con gì cắn rồi. Đau như sắt nung chọc vào thịt ấy. Anh xem hộ tôi có phải rắn độc cắn không, đáng đời. Tao còn tưởng gặp ma. Mày lén lút làm tao hú vía. Tao bận cả buổi mới tìm được 2 hang cua, mày làm tao hỏng hết cả việc. A Lạc, tôi xin anh, giúp tôi đưa đến chỗ bác sĩ làng với. Tôi chưa muốn chết đâu. Trông không giống rắn cắn đâu. Về bảo lão Hướng xem có bị trúng độc không. 8 phần là bị rết cắn rồi. Người tốt thì đoản mệnh, kẻ xấu lại sống dai. Hình như đỡ đau hơn lúc nãy rồi. Đúng là rết cắn rồi. Nhìn to xác thế mà yếu thế, bị rết cắn tí mà đã kêu như chà chết. Ông thử bị nó cắn xem có kêu không. Vốn dĩ tôi đang trốn kỹ rồi, ngay cả A Lạc cũng không tìm thấy, tôi lén lút bám theo người ta, ông còn lý lẽ à, A Lạc. Sáng mai mà mất lờ bắt cá, tôi cứ đến tận nhà ông mà tìm, A Lạc, tôi không có ý định trộm lờ của ông, chỉ muốn lấy chút vận may của ông thôi. Lấy vận may của tao à, được, một cái lờ thua 1 đồng. Ông thế mà quá hót quá đấy. Chân cẳng thế này, hôm nay tôi không xuống nước được nữa, hay ông cho thuê 5 hào một cái đi. Tao đây làm cả chục cái lưới mới, chẳng thèm cái lờ rách của ông. A Lạc, ông làm phúc đi. Giúp tôi thả lờ với. Tiền phẫu thuật cho con trai tôi còn không có, thế mà cũng đòi làm người giàu à. Nếu tôi được như ông, không bắt được cá lớn thì cũng chẳng đời nào bám theo ông để lấy vận may. Đấy là do ông kém cỏi, trách được ai. Sao ông còn chưa về xem cái chân đi, không sợ độc ngấm vào tim à? Nếu ông có mệnh hệ gì, chỉ 3 năm là có thằng khác nằm giường ông. Nó còn đánh cả con ông nữa đấy, cái miệng ông còn độc hơn cả rắn hổ mang. Ông làm tôi sợ suốt dọc đường đấy, chẳng bắt ông đền đâu, thu phí thôi, cũng vì con ông là bạn con tôi cả. Tôi đi đây. A Lạc, tôi cầu ông đấy, giúp tôi thả 4 cái lờ này xuống nước. Bác sĩ bảo rồi, cái cổ vẹo của thằng con tôi chữa được, lần trước bắt được cá không cho Tiểu Hải là tôi sai, tôi chỉ muốn dành dụm tiền chữa cổ cho nó. Nó mà không lấy được vợ, thì nhà tôi tuyệt tự mất. Nể tình 2 đứa nhỏ, tôi giúp ông lần này. Đa tạ A Lạc, đa tạ A Huy, đi tìm ông già kia đi, xem lại cái chân ông đi, đừng có chần chừ, ấy, tôi đi ngay đây. Nhờ vía may của ông đấy, người gì mà buồn cười thế không biết, nếu không phải nó bị rết cắn kêu thảm thiết, tôi với anh còn tưởng là Vương Ma Tử làm đấy. Anh vẫn chưa nói cho em biết, Vương Ma Tử rốt cuộc đã cặp với nhà giàu nào trong làng. Mau lấy tiền ra chia đi, tôi mệt cả ngày rồi. Mấy con tuyết cá, hắc điêu tối qua được 42 đồng 4 hào 4, chị dâu thì ghi vào sổ đi, đợi mua được thuyền rồi chia cho tôi sau. Anh, sáng mai mình đi dỡ lờ trước, rồi mới dỡ ống lươn, được. Tóc chưa khô kìa, đừng ngủ vội, tôi đi tắm đây. A Nam, em đang dạy lớp mấy rồi? Lớp 3, sao tự nhiên anh lại hỏi thế? Năm nay cho thằng Hải đi học lớp 1 đi. Em cũng định qua hè là cho nó đi học. Khỏi phải theo em lên lớp, nó lại chạy theo người ta đi biển. Giờ anh bắt đầu biết lo việc nhà rồi đấy, để muộn 1 năm cũng được, không cần đâu, ở trường tốt mà. Anh ngồi đây làm gì? Tôi ngồi trông vợ tôi, chứ có trông người đâu. Mệt cả ngày rồi, ngủ sớm đi, mai hãy giặt đồ. Mệt cả ngày rồi mà vẫn chưa chịu ngủ à? Khai mau. Có phải muốn ăn đấm không? Đau tôi quá, cô giáo Chu, cô định mưu sát chồng đấy à? Ai bảo anh cái gì cũng đem ra nói, thế tôi không nói nữa, chỉ làm thôi, đi lau khô tóc đi. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn.
Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình Luận Phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình Luận Phim Channel.